우리 먼저 성경 한번 찾아볼까요? Trước tiên thì chúng ta sẽ cùng tìm ở trong sách Kinh Thánh này trước nha. 요한복음 Chúng ta tìm sách Kinh Thánh Giăng ạ. 5장입니다. Giăng đoạn 5 ạ. 요한복음 5장 Giăng đoạn 5 ạ. 39절입니다. Câu 39 ạ. 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 성경을 상고하거니와 이 성경이 곧 내게 대하여 증거하는 것이로다. Các ngươi tra cứu Kinh Thánh vì nghĩ rằng trong đó có sự sống đời đời. Chính Kinh Thánh làm chứng về ta. 네, 잠깐 기도하고 Chúng ta 시작하겠습니다. cùng cầu nguyện và bắt đầu ạ. 천지 만물을 창조하신 하나님 아버지 Chúng 감사드립니다. con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha đã sáng tạo trời và đất. 또 우리 사람을 창조하시고 Chúa đã sáng tạo loài người 또 우리에게 귀한 것을 주시고자 이 성경을 주셨습니다. và Chúa đã ban cho chúng con sách Kinh Thánh để ban cho chúng con điều quý giá. 우리가 성경을 배우는 가운데 또 하나님의 뜻을 알고 또 하나님 준비하신 귀한 것을 찾아 발견할 수 있도록 Xin Chúa giúp 도와주시옵소서. đỡ để trong quá trình chúng con học sách Kinh Thánh, chúng con có thể nhận biết được ý muốn của Chúa và điều quý giá mà Chúa đã chuẩn bị cho chúng con là gì. 또 한 주간 저희들 많은 생각을 해볼 수 있도록 인도해 주시기 Xin Chúa 원합니다. dẫn dắt để một tuần này chúng con có thể đón nhận được nhiều thứ. 우리들의 마음을 열어주시고 Xin 지켜주시옵소서. Chúa cũng mở tấm lòng và gìn giữ tấm lòng cho chúng con. 예수님 이름으로 Chúng con thành kính cầu 기도드렸습니다. nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 아멘. 자, 이 작품은요, Cái tác phẩm này 로댕이라는 조각가의 작품입니다. là một tác phẩm của một nhà nghệ sĩ tên là Lodeng ạ. 이름은 이제 생각하는 사람이라는 작품인데요. Và tác phẩm này có mang tên là Người suy nghĩ ạ. 예, 이 사람이 무엇인가 아주 궁구하게 이렇게 생각을 하고 있습니다. Có vẻ như người này đang suy tư rất là lắng động về một điều gì đó ạ. 이 사람의 작품을 이렇게 자세하게 보면은 Nhưng khi nhìn kỹ vào tác phẩm của người này ạ, 굉장히 긴장한 모습을 볼 수가 있거든요. chúng ta có thể thấy được một hình ảnh rất căng thẳng ở đây ạ. 예, 이 근육도 막 이렇게 단단해져 있고 Cái cơ bắp của người này đang bị cứng lại ạ. 이 생각하는 사람은 무엇을 생각하고 있을까요? Người tượng này đang suy nghĩ về điều gì đây ạ? 예, 이 작품은 지옥문이라고 하는 지옥의 문이라고 하는 큰 작품 위에 있는 그 조각상입니다. Tác phẩm này chính là một tác phẩm điêu khắc nhỏ ở trong một tác phẩm lớn mang tên là Cánh cửa địa ngục ạ. 예, 이게 아주 큰 조각상이에요. 6m가 넘습니다. Và đây là một cái tác phẩm điêu khắc rất là lớn với độ cao là khoảng 6 mét ạ. 이 생각하는 사람은 자기의 죽음에 대해 생각하고 있었던 겁니다. Người này đang suy nghĩ về cái chết của mình ạ. 자, 이번 성경 강연의 동안 우리는 Và trong hội thảo Kinh Thánh lần này ạ, 많은 생각을 해보고자 합니다. chúng ta sẽ cùng nhau suy nghĩ nhiều thứ ạ. 우리의 인생에 대해서 Chúng ta sẽ suy nghĩ về cuộc đời của mình. 또 우리의 근원에 대해서 Chúng ta cũng sẽ suy nghĩ về cội nguồn của mình. 또 삶의 목적과 의미는 무엇인지 Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu xem ý nghĩa và mục đích đời sống của mình là gì. 우리가 죽음을 건너서는 어떠한 세상이 있는지 Và sau khi chết đi sẽ có thế gian như thế nào. 예, 어제 우리가 좀 생각해봤죠? Ngày hôm qua chúng ta đã cùng suy ngẫm một chút rồi đúng không ạ? 생각을 많이 하셔야 됩니다. Chúng ta phải suy nghĩ nhiều ạ. 우리 시대는요 Thời đại của chúng ta bây giờ ạ, 생각을 점점 안 하는 시대예요. là thời đại mà dần dần người ta không chịu suy nghĩ nữa ạ. 예, 왜냐면 Bởi vì ạ, 너무나 좋은 생각하는 기계가 있기 때문이죠. có những cái máy móc công cụ nó có thể suy nghĩ thay cho chúng ta rất tốt đúng không ạ? 핸드폰. Như cái điện thoại ạ. 예, 뭐 쉬운 계산도 다 여기다 시켜요. Một cái phép tính toán, tính nhẩm rất dễ thôi, chúng ta cũng sử dụng cái máy tính này, điện thoại đúng không ạ? 그렇죠? Đúng không ạ? 간단한 것도 Kể cả một cái phép tính rất đơn giản ạ. 예, 다 여기다 시키는 거예요. Bây giờ chúng ta đều sai khiến nó ạ. 예, 그러면은 안 됩니다. Như vậy thì không được ạ. 예, 생각을 많이 해야지만 Chúng ta phải suy nghĩ nhiều ạ. 예, 뇌가 활동을 하고 Thì não bộ của chúng ta nó mới hoạt động ạ. 건강해질 수가 Nó mới 있거든요. khỏe mạnh ạ. 자, 어린 아이가 Một đứa trẻ nhỏ ạ, 누워서 옆에서 누가 다 해준다면 어떻게 되겠어요? nó chỉ nằm đó và tất cả những người xung quanh sẽ làm hết cho nó thì thế nào ạ? 편하긴 하죠. Thoải mái thì thoải mái thật đấy đúng không ạ? 그런데 건강은 망쳐버립니다. Tuy nhiên làm như thế này là hủy hoại sức khỏe của đứa trẻ ạ. 예, 우리도 마찬가지예요. Chúng ta cũng vậy ạ. 생각을 해야 되는 Chúng 겁니다. ta phải suy nghĩ ạ.
근데 우리 시대는 Nhưng mà thời đại của chúng ta bây giờ 재밌는 것들 너무 có 많잖아요. quá nhiều cái thú vị 예, 시간이 남으면은 뭐 봐요? Chúng ta mà còn thời gian rảnh thì làm gì 핸드폰 봐요. Chúng ta sẽ nhìn điện thoại đúng không ạ? 너무 재밌는 게 많아. Đấy, có quá nhiều cái thú vị ở trong này 생각할 시간이 없습니다. Không có thời gian để cho chúng ta suy nghĩ nữa. 자, 그런데 과거에는 Tuy nhiên ngày xưa 생각이라는 것을 많이 했습니다. người ta đã suy nghĩ nhiều 우리 과거에는요, Người ngày xưa 죽는 사람들이 많았어요. có rất nhiều người xung quanh mình chết 그래서 Bởi vậy nên 어린 아이들도 쉽게 이런 장례하는 것들을 많이 봤습니다. kể cả là một đứa nhỏ cũng dễ dàng có thể nhìn thấy những đám tang diễn ra xung quanh mình 예, 제가 어릴 때는요, Hồi thầy còn nhỏ 아이들이 울면 nếu như mà đứa trẻ khóc 야, 호랑이가 와서 물어간다. người ta sẽ dọa rằng là nếu như mà khóc thì hổ nó đến nó vồ đấy 제가 어릴 때 그런 얘기 들었거든요. Hồi nhỏ thầy nghe những cái câu chuyện như vậy 근데 실제로 더 과거에는 Nhưng mà trên thực tế quá khứ ngày xa xưa nữa 짐승에 물려서 죽는 사람들이 많이 있었거든요. có nhiều chuyện đó là con người bị thú hoang cắn giết 또 병에 걸려서 죽는 사람들이 많이 và 있었어요. cũng có rất nhiều người mắc bệnh chết 저희 첫째 아이가 con thứ nhất của thầy 4살 때인가요? cái hồi năm 4 tuổi 제가 베트남 와서 얼마 안 돼서 cái lúc đấy là thầy mới đến Việt Nam chưa được bao lâu 대장과 소장이 겹치는 그런 일이 있었어요. Lúc đó thì con trai thầy bị ruột già với ruột non nó bị dính vào với nhau 이게 이 안에서 이렇게 일어나는 거니까요. Và cái này nó diễn ra ở trong bụng 그렇게 되면 그냥 죽어야 돼요. Và nếu như mà để như vậy không có xử lý 네, ngay 이게- thì sẽ chết 이게 썩거든요. Tại vì nó sẽ làm hỏng cái đường ruột 근데 그래서 이제 새벽에 Nên là sáng sớm 니동하이에 가서 đã phải đi cấp cứu ở bệnh viện Nhi Đồng 2 거기서 치료했거든요. và trị liệu ở đó 근데 과거 같으면요, Nhưng mà nếu như ví dụ ca này mà là ở ngày xưa 그냥 죽는 거예요. thì cứ thế là chết 근데 우리 시대는 Thời đại của chúng ta bây giờ 암이 걸려도 암을 고치죠. dù bị bệnh ung thư thì cũng có chữa ung thư nữa đúng không 쉽게 안 죽잖아요, 그죠? Không có dễ chết luôn đúng không 그러니까 이 죽음에 대해 사람들이 Bởi vậy nên- 민감해져요. Con người cảm thấy mờ nhạt và không hay suy nghĩ về cái chết mấy 과거의 사람들은 죽는 것을 많이 봤습니다. Nhưng mà người ngày xưa thì họ thấy cái chết, chứng kiến cái chết nhiều 그러니까 이 생각을 해요. Bởi vậy nên họ chịu suy nghĩ 핸드폰도 없었고, Hồi đấy cũng không có điện thoại 예, 많은 시간들을 생각합니다. Nên là dành nhiều thời gian để suy nghĩ 옆집에 아저씨가 돌아가셨는데 Chú nhà bên cạnh qua đời 죽음이 뭘까? Thì làm cho mình suy nghĩ rằng cái chết là gì 죽으면 어떻게 되는 건가? Chết đi rồi sẽ như thế nào 어디로 갔을까 그 Mình sẽ đi 아저씨? về đâu? Chú đấy sẽ đi về đâu? 예, 이게 정말 인생의 아주 중요한 질문인 거예요. Cái đó là một câu hỏi rất quan trọng trong cuộc đời của mình 자, 그런데 성경은요, Ở trong sách Kinh Thánh 성경에서 이 성경을 배우는 목적, 가장 큰 목적이 뭐냐면 Mục đích lớn nhất mà chúng ta học sách Kinh Thánh 성경에서 영생을 얻을 수 있다고 했습니다. Đó là trong sách Kinh Thánh có nói Nếu như chúng ta học sách Kinh Thánh thì chúng ta có thể đón nhận được sự sống đời đời 에이, 그런 게 어디 있겠어? Nghe vậy chúng ta có thể nghĩ rằng lấy đâu ra cái đấy 지금은 그렇게 생각하실 수도 있어요. Bây giờ chúng ta có thể nghĩ như vậy 성경을 아직 안 배워보셨습니까? Bởi vì mình chưa học về sách Kinh Thánh 이제 이렇게 배워보시면 돼요. Nhưng mà bây giờ mình chỉ cần học là được 자, 만약에 영원한 생명이 있다면 Và nếu như ví dụ có sự sống đời đời 예, 그걸 받아야 되지 않겠습니까? Nếu vậy thì chẳng phải là mình phải đón nhận điều đó hay sao 예? 그러지 않겠습니까? Chẳng phải như vậy hay sao 자, 여기 할머니가 Như ở đây có một cụ bà 이 평생에 많은 돈을 벌었어요. Bà đã chăm chỉ kiếm tiền nhiều ở trong một đời 근데 이 재산을 가지고 Nhưng mà dùng tài sản này 100년 정도 인생을 더 살 수 있다면 Nếu như mà bà có thể mua được cuộc sống của 100 năm nữa 어떻게 할까요? Thì sẽ như thế nào 사지 않겠어요? Thì chẳng phải là bà sẽ bỏ ra và mua 예, 물론 이제 사는 게 참 고생스러우니까 Đương nhiên là trong cuộc sống có nhiều cái vất vả 그 고생하는 거 생각하지 말고 Ở đây không phải là nghĩ đến những cái vất vả 100년을 살 수 있다. Nhưng nếu ví dụ mà có thể sống thêm 100 năm nữa 100년이라는 시간을 살 수 있는 방법이 있다. Nếu như ví dụ có cách có thể mua được thêm 100 năm nữa để mình sống 그럼 사지 않겠어요? Như vậy thì chẳng phải là mình sẽ mua hay sao 그렇지 않겠어요? Chẳng phải như vậy hay sao 자, 우리가 사실은 Thực tế chúng ta 여기서 하노이를 가더라도 đi từ đây ra Hà Nội 비행기 타고 갑니다. Chúng ta phải đi máy bay 예? 왜요? Tại vì sao 버스가 조금 더 쌀 수가 있는데 Đi xe buýt thì có vẻ rẻ hơn 왜냐면 시간을 사는 거예요. Nhưng mà chúng ta mua ở đây là mua thời gian 비행기를 타면 하루라는 시간을 벌거든요. Chúng ta đi máy bay thì chúng ta sẽ mua được thời gian là một ngày 예, 아저씨가 Cái chú này 집에 가다가 chú đi 저녁밥을 사가요. Chú trên đường đi về nhà thì mua cơm tối về luôn 시간을 사는 거예요, 사실은. Thực tế là chú đang mua thời gian 집에서 밥 해 먹으면 오래 걸리거든. Bởi vì nếu như về nhà bây giờ nấu cơm thì mất nhiều thời gian
이 병으로 죽어가는 사람이 Những người đang chết vì bệnh à? 어떻게든 의사를 만나서 병을 고치려고 하잖아요. Tìm mọi cách để gặp bác sĩ để có thể chữa được bệnh đúng không ạ? 우리는 사실은 Thực tế chúng ta 계속 시간을 사는 일을 하고 있거든요. đang làm cái công việc là mua thêm thời gian à? 그렇잖아요. 우리가 뭐 그렇게 인식은 못했더라도 Cho dù là chúng ta không nhận thức được điều này à? 여러분 영생이라는 것이 있다면 Thưa mọi người, nếu như có cái gọi là sự sống đời đời à, 그건 반드시 취해야 되는 겁니다. thì đó là cái mà nhất định mình cần phải lấy cho mình à. 100년을 산다고 해도 엄청난 일인데 Chỉ cần sống được 100 năm nữa thôi à, đó cũng là một chuyện rất ngạc nhiên rồi à. 와, 그런 게 있다고요? Nhưng mà lại còn có cả sự sống đời đời ư à? 그게 있는지 없는지 한번 확인해 보시죠. Có hay không thì chúng ta hãy cùng đi kiểm tra. 성경을 배우면 알 수 있습니다. Học sách Kinh Thánh chúng ta có thể biết được ạ. 자, 오늘은 제가 이사야 41장 말씀을 중심으로 좀 말씀드릴게요. Ngày hôm nay thầy sẽ chia sẻ nội dung bài giảng với trọng tâm ở trong sách Kinh Thánh Ê-sai đoạn 41 à. 나 여호와가 말하노니 너희 우상들은 소송을 일으키라. Đức Giê-hô-va phán, hãy trình bày vụ kiện của các ngươi. 여기 여호와가 나오고 Ở trong này có nhắc đến cái tên là 또 Giê-hô-va 우상들이 나옵니다. và có nói đến các ngươi ở đây là các tượng thần ạ. 자, 여호와라는 것은 Giê-hô-va có nghĩa 하나님의 이름입니다. là tên của Đức Chúa Trời ạ. 우상이라는 것은 사람이 손으로 만든 모든 신들을 가리키는 것이죠. Tượng thần ở đây là chỉ về tất cả các thần do tay người làm ra. 예. 사람들이 저를 목사님이라고 부르고 Ví dụ như mọi người thì hay gọi thầy là mục sư hay là thầy ạ. 예. 제 이름은 따로 있죠. Nhưng mà thầy có tên riêng của thầy đúng không ạ? 제 이름은 Tên của thầy là კვ억입니다. tên của thầy là Quốc ạ. 제 이름이 있잖아요. Thầy có tên riêng đúng không ạ? 하나님도 마찬가지예요. Thì ông trời cũng vậy, Đức Chúa Trời cũng vậy ạ. 하나님의 이름은 여호와예요. Tên của Đức Chúa Trời là Giê-hô-va. 뜻은 스스로 있는 자다라는 Và 뜻입니다. ý nghĩa của cái tên này là đấng tự hữu ạ. 우리 베트남 사람들은 Người Việt chúng ta 창조주를 옴쩌이라고 부르죠. gọi đấng sáng tạo là ông trời đúng không ạ? 한국말로 바꾸면 하늘님이라는 뜻이에요. Đổi sang tiếng Hàn là Hanunim ạ. 네. 한국 사람들은 유일하신 분이라고 해서 하나님이라고 부릅니다. Vì đây là đấng duy nhất nên người Hàn gọi là đấng duy nhất ạ. 네. 일본 사람들은 Người Nhật ạ 신님이라고 불러요. 신님. gọi là Shinnim ạ. 네, 신님. 가미사마라고 부르는데 Gọi là 네, 가미사마. Kamisama. 네, 신이라는 뜻입니다. có nghĩa là 거기다 thần ạ. 님자를 붙인 거예요. Nói chung là thần ạ. 중국에서는 상제라고 불러요. Ở bên Trung Quốc thì gọi là thượng đế ạ. 그 뜻은 임금보다 높으신 분이다라는 Điều 뜻입니다. này mang theo ý nghĩa là đấng cao hơn cả 예. vua ạ. 다 나라마다 부르는 호칭이 다르죠. Mỗi quốc gia đều có một cái danh xưng gọi khác nhau về ông 그런데 trời 한 đúng 분을 không ạ? 말하는 거예요. Nhưng mà tất cả đều chỉ là về một đấng à, 창조주. là đấng sáng tạo à. 출애굽기 3장에 Ở 보면은 trong sách Xuất Ai Cập Ký đoạn 3, 하나님을 이렇게 자신 스스로 이렇게 소개하고 있습니다. ở trong này Đức Chúa Trời có giới thiệu về bản thân mình như thế này ạ. 나는 스스로 있는 자다. Ta là đấng tự hữu à. 예. 이 세상의 모든 것은 스스로 존재할 수가 없어요. Tất cả mọi thứ ở trên đời này không có cái gì là có thể tự tồn tại à. 예. 원인된 근원이 있어야 됩니다. Tất cả mọi thứ ở trên đời này đều phải có cội nguồn của nó xuất phát ra ạ. 우리 사람도 Con người chúng ta cũng vậy ạ. 부모라고 하는 근원 밑에 태어나잖아요. Con người chúng ta được sinh ra từ cội nguồn được gọi là cha mẹ đúng không ạ? 모든 물건은 만든 이가 있습니다. Tất cả mọi đồ vật thì đều có người làm ra. 그런데 신의 첫 번째 조건, 창조주의 조건은 Tuy nhiên, điều kiện đầu tiên của đấng sáng tạo, điều kiện đầu tiên của thần duy nhất là 스스로 존재해야 된다는 거예요. đó là đấng đấy phải là đấng tự tồn tại, tự hữu à. 하나님은 누가 만들어낸 게 아닙니다. Đức Chúa Trời không phải là do ai đó 이 làm ra. 세상의 모든 종교는 Mọi tôn giáo ở trên đời này ạ, 사람이 만들었잖아요. đều là do con người làm ra đúng không ạ? 만든 이가 있어요. Có người làm ra. 저희 서북 이 밍따에 가면은 Đi về khu vực miền Tây ạ, 그 불교를 창시한 사람이 있더라고. thầy thấy là có người sáng tạo ra đạo Phật ở đó ạ. 예. 그러니까 이렇게 눈썹이 막 올라가 있고 그 Đạo 청년 Phật Hòa Hảo gì đó ạ. Một 불- thanh niên mà có cái gặng lông mày dựng ngược lên ạ. 그분이 이제 만든 거예요. 만든 불교가 있더라고. Có cái Phật giáo mà của người đó tạo dựng riêng ra. 그래서 이 모든 신은 만들어진 신이죠. Nói chung mọi thần ạ đều là do con người làm ra. 여호와는 하늘을 창조하신 하나님이시며 Ở trong Kinh Thánh con nói ạ, Đức Giê-hô-va là đấng sáng tạo các tầng trời. 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. Trong sách Kinh Thánh ạ, câu đầu tiên có nói rằng ban đầu Đức Chúa Trời sáng tạo trời và đất ạ. 하나님은 창조주시다라는 것을 소개하고 있는 Ở đây 겁니다. đang giới thiệu rằng Đức Chúa Trời là đấng sáng tạo ạ.
그리고 Và nữa à, 욥기 31장에 보면 ở trong sách Gióp đoạn 31 à, 나를 태 속에서 만드신 자가 đấng tạo dựng tôi trong dạ mẹ tôi. 사람을 누가 만들었습니까? Ai là đấng đã tạo ra con người à? 하나님이 우리를 만드셨다 이런 뜻이에요. Ở đây câu này cho chúng ta biết rằng có nghĩa là ông trời là đấng đã tạo dựng ra chúng ta. 자, 이 피조 세계를 보면은 Ở trong thế giới tạo hóa à, 예, 공통점이 보입니다. chúng ta có thể nhìn thấy điểm chung ở đây à, 그건 사랑이죠. đó chính là tình yêu thương đúng không ạ? 이런 짐승들도 Kể cả những con vật này à, 예, 사랑을 갖고 있습니다. nó cũng mang theo tình yêu thương à. 하나님은 사랑이시라. Đức Chúa Trời là tình yêu thương. 하나님은 모든 피조물에 사랑을 나눠 주셨어요. Đức Chúa Trời đã ban tình yêu thương vào mọi thế giới tạo hóa à. 하나님이 너무 바쁘셔서 엄마를 보내셨답니다. 엄마. Vì Đức Chúa Trời bận quá nên gửi cho mình mẹ à. 어머니의 사랑이 크잖아요. Tình yêu thương của người mẹ rất là to lớn, vĩ đại đúng không ạ? 모든 피조 세계에 들어 있는 것이 사랑이에요. Tất cả một cái thứ mà chứa đựng ở trong tất cả thế giới sinh vật, động vật đó chính là tình yêu thương à. 우리는 하나님의 형상을 닮은 창조물이기 때문에 Vì chúng ta là tạo vật được sáng tạo theo hình ảnh của ông trời, của Chúa à. 하나님이 우리를 사랑하시는 겁니다. Bởi vậy nên Chúa yêu thương chúng ta. 예, 서부 지역에 가면은 Ở khu vực miền Tây à, 예, 이런 옴티엔의 제단을 볼 수가 있는데 mình có thể thấy là nhà nhà đều có bàn thờ ông Thiên à. 예, 공통점이 있어요. Và điểm chung ở đây ạ, 형상이 없다는 거예요. 형상이. đó là trên bàn thờ ông Thiên không có hình tượng à, 형상이 없어요. không có hình tượng ạ. 하나님에 대해서 성경은 뭐라고 Ở 이야기하냐면 trong sách Kinh Thánh có nói gì về ông trời ạ, về Đức Chúa Trời ạ? 아무 사람도 보지 못하였고 또 볼 수 없는 자다. Là đấng chưa người nào thấy hoặc có thể thấy được ạ. 예. 그런데 한국에서도요. Và ở Hàn Quốc ạ, 하늘에 제사 지내는 제단에는 ở 형상이 cái 없습니다. bàn thờ ông trời ạ cũng không có hình tượng ạ. 이게 하늘에 제사 지냈던 천제단이거든요. Đây là bàn thờ ông Thiên ở Hàn Quốc ạ. 형상이 없어요. Ở đây cũng không có hình tượng ạ. 중국에도 마찬가지입니다. Ở Trung Quốc cũng vậy ạ. 여기 얼마 전에 이제 트럼프가 다녀왔는데 Không lâu trước đây thì Tổng thống Donald Trump đã ghé thăm Trung Quốc ạ. 예, 여기가 천제단이거든요. Đây là thiên đàn ạ. 이 안에 황제가 여기서 하늘에다가 하느님께 제사 지냈던 겁니다. Đây là nơi mà ngày xưa vua chúa sẽ thờ ông trời ở trong điện thiên đàng này ạ. 들어가면 형상이 없어요. Đi vào trong này thì thấy là không có một hình tượng nào ạ. 베트남도 마찬가지예요. Ở Việt Nam cũng vậy ạ. 베트남 후에에 가면 Ở khu vực Huế ạ. 예, 과거에는 후에가 수도였잖아요. Ngày xưa Huế là thủ đô của Việt Nam đúng không ạ? 왕이 하늘에 제사 지내던 곳이 있습니다. Bây giờ vẫn còn để lại cái di tích là ngày xưa vua dâng tế lễ lên trời ạ. 예, 남교단이라고 하는. Cái này được gọi là Nam Giao Đàn ạ. 거기도 Ở đây ạ, 형상이 없어요. cũng không có hình tượng ạ. 이건 너무 놀라운 겁니다. Và đây là một điều rất kinh ngạc đấy ạ. 왜? Tại vì sao ạ? 사람들은 형상 만들기를 좋아하거든요. Vốn dĩ con người có cái tập tính là rất thích tạo ra hình tượng ạ. 베트남에 얼마나 많은 형상이 있어요. Ở Việt Nam có biết bao nhiêu hình tượng ạ. 그런데 옴저이에 대한 형상은 안 만들었습니다. Thế nhưng mà tại sao chỉ có ông trời là con người không tạo ra hình tượng ạ? 그게 성경이랑 너무나 부합되는 거예요. Nội dung này nó rất phù hợp và đúng với Kinh Thánh ạ. 과거의 사람들은 사실 하나님을 믿었습니다. Tức là từ người ngày xưa đã tin vào ông trời rồi ạ. 자, 우상이라는 것은 Hình tượng ạ. 열방의 우상은 은금이요 사람의 수공물이다. Kinh Thánh đã nói hình tượng của các dân bằng bạc và bằng vàng là sản phẩm do tay người làm ra. 여러 가지 우상의 종류가 있어요. Có nhiều chủng loại của thần tượng ạ, hình 여기 tượng ạ. 썩어지지 아니하는 하나님의 영광을 Ở đây có nói ạ, 바꾸었다. họ đã đổi vinh quang của Đức Chúa Trời bất diệt để lấy hình tượng của loài người hay hư nát. 예, 무엇으로 바꾸었냐? Đổi với cái gì ạ? 사람과 금수와 버러지 형상으로 바꾸었다. Để lấy hình tượng của loài người hay hư nát hoặc chim muôn, thú vật và loài bò sát. 예, 이 세상의 종교에 대해서 좀 제가 설명을 드릴 거예요. Thầy sẽ giải thích cho mọi người về những chủng loại tôn giáo ở trên thế gian này ạ. 예, 여기 인도에 가면요. Như ở bên Ấn Độ ạ. 신이 얼마나 많은지 3억가지가 넘습니다. Ở bên Ấn Độ có những 300 triệu thần ạ. 네팔은 2억가지 신이 있고요. Ở bên Nepal có 200 triệu thần ạ. 일본에도 신이 많고 Ở bên Nhật Bản cũng có nhiều thần ạ. 베트남에도 신이 많죠. Ở Việt Nam cũng có nhiều thần đúng không ạ? 자, 이게 이제 신들의 종류예요. Đây là những chủng loại của thần ạ. 짐승신도 Cũng 있고요. có thần động vật, 벌레신도 cũng có 있고요. thần côn trùng ạ. 또 나무
자연을 숭배하는 것도 있고요. Cũng có thần gỗ hay là thần thiên nhiên tự nhiên à? 죽은 사람을 신으로 섬기는 사람들도 Cũng 있고요. có người thờ người đã chết lên làm thần à? 또 살아있는 사람을 신으로 섬기는 사람도 Còn 있습니다. cũng có người là thờ người còn đang sống làm thần à? 인도에 가면은 Ở bên Ấn Độ à? 이 소를 신성하게 여깁니다. Người ta coi bò là một loài rất linh thiêng ạ. 인도 사람들은 퍼버 먹을까요, 안 먹을까요? Bởi vậy nên là những người Ấn Độ họ có ăn phở bò không ạ? 아니요, 안 Không 먹어. ạ. Họ không ăn đâu ạ. 먹으면 큰일 납니다. Ăn là lớn chuyện luôn đấy ạ. 네. 자, 이 사람 뭘 바르고 있어요? Những người này đang bôi gì ở trên người đây ạ? 네. 이게 소똥입니다. 소똥. Đây là phân bò ạ. 인도에는 소똥 축제도 합니다. Ở bên Ấn Độ còn có lễ hội phân bò ạ. 막 의사들이 걱정해요. Và các bác sĩ rất lo lắng ạ. 왜 똥에는 병균들이 많이 Tại vì 있으니까. sao? Tại vì trong phân bò có rất là nhiều những cái con vi khuẩn virus ạ. 어떤 사람은 소에게 밟히면은 Wow. 행운이 있다고 생각합니다. Và có những người ta tin rằng để bò dẫm lên mình thì sẽ nhận được may mắn ạ. 이 사람은 뭘 먹고 있어요? Người này đang uống gì đây ạ? 이 소 오줌입니다. Đây là nước tiểu của bò ạ. 인터넷에 가면 팔아요. Ở trên internet có bán đây ạ. 심지어는 소 때문에 많은 사람이 죽었어요. Thậm chí vì bò mà cũng đã nhiều người chết ạ. 열차가 탈선하고 충돌해서 Một chiếc tàu đã bị trật khỏi đường ray, 예, 수백 명이 죽었는데 đã dẫn đến hàng chục người chết, hàng trăm người chết ạ. 원인이 뭐라고요? Và nguyên nhân ở đây là gì ạ? 소예요, 소. Là con bò ạ. 과거에도 Kể cả ngày xưa 최근에도 hay là gần đây ạ, 소 때문에 많은 사람 죽고 있어요. đã có rất nhiều người chết vì bò ạ. 근데 왜 그래요? Nhưng mà tại vì sao ạ? 소가 신이니까 Vì sao? Vì đối với họ bò là thần ạ. 사람보다 더 중요하게 여기는 거예요. Họ coi con bò nó quan trọng hơn con người ạ. 자, 많은 짐승 신이 있습니다. Cũng có rất nhiều thần động vật ạ. 뭐 뱀 신도 있고요. Có thần rắn ạ. 벌레 신도 있어요. Còn có là thần côn trùng nữa ạ. 쇠똥구리는 신이었다. Bọ hung từng là một vị thần. 예, 이집트에서는요, 이 쇠똥구리를 신으로 섬겼습니다. Ở Ai Cập người ta thờ con bọ hung là thần ạ. 그리고 죽은 사람을 섬기는 종교들도 Cũng 있습니다. có tôn giáo thờ người đã chết ạ. 홍콩에 가면은 Ở bên Hồng Kông ạ, 가장 많이 믿는 신이 관우신이에요. thần mà người ta tin nhiều nhất là thần Quan Vũ ạ. 중국에는요, Ở bên Trung Quốc ạ, 이 관우 상이 엄청나게 큰 게 있어요. người ta làm ra một cái tượng thần Quan Vũ rất là lớn ạ. 60m예요, 60m. Độ cao là 60 mét ạ. 관우신, 이 다른 상입니다, 이거는. Đây là một cái hình tượng khác của thần Quan Vũ ạ. 예, 이것도 산 속에 60m짜리. Đây cũng là một cái tượng cao 60 mét ở trong núi ạ. 엄청나죠? Rất lớn đúng không ạ? 관우신에게 우리 삶을 보호해 주기를 빌었습니다. Tôi đã cầu xin thần Quan Vũ bảo vệ cuộc sống của chúng tôi. 베트남에서도 관우신 많이 믿으시죠? Ở Việt Nam cũng có nhiều người tin thần Quan Vũ đúng không ạ? 뭐 관우신뿐만 아니죠. Không phải là chỉ riêng mỗi Quan Vũ đâu ạ, 많이 있죠. mà còn rất nhiều 또 nữa đúng không ạ? 대표적으로 이 불교의 부처님은 Tiêu biểu trong số đó là Phật ở trong đạo 대표적으로 Phật ạ. 죽은 사람 섬기는 종교라고 할 수 있습니다. Có thể nói đạo Phật là một trong những tôn giáo tiêu biểu thờ người đã chết ạ. 부처님은 2600년 전에 지금의 네팔 지역, 그 당시 인도 지역에서 태어난 왕자였어요. Phật là người đã được sinh ra với tư cách là hoàng tử ở trên mảnh đất của Ấn Độ ngày nay được gọi là Nepal cách đây 2.600 năm trước ạ. 부처라는 이름의 뜻은요, Phật có nghĩa là 깨달은 자다라는 뜻이 có nghĩa là 깨달은 자. người giác ngộ ạ. 보살이라는 이름도 있죠. Còn có cái tên là Bồ Tát nữa đúng không ạ? 이 부처님이 한 사람 아니에요. Phật không phải là một người đâu ạ. 불교를 처음 시작한 사람이 석가모니고, Người bắt đầu tiên của đạo Phật là Phật Thích Ca Mâu Ni ạ. 그 석가모니가 이제 깨달음을 얻었고, Thích Ca Mâu Ni đã giác ngộ được đạo ạ. 그리고 그 뒤로 많은 사람들이 Rồi sau đó có rất nhiều người đi theo 부처가 됐습니다. và trở thành Phật ạ. 부처라는 건 깨달은 사람이라는 뜻이에요. Phật là chỉ về người giác ngộ ạ. 보살이라는 단어도 많이 들어보셨죠? Và chúng ta cũng đã nghe cái danh xưng Bồ Tát nhiều rồi đúng không ạ? 보살이라는 것은 Bồ Tát có nghĩa là 깨달음을 구하는 자다. người tìm kiếm sự giác ngộ ạ. 예. 그래서 이 사람입니다. 사람. Nói chung đây là con người ạ. 불교라는 종교는 Phật giáo ạ 스스로 노력해서 깨달음을 얻는 종교예요. là một tôn giáo tự nỗ lực để có thể giác ngộ được ạ. 스님들도 Kể cả các nhà sư ạ 이 석가모니를 신이라고 이야기하지 않았습니다. không nói rằng Phật Thích Ca Mâu Ni là thần ạ. 부처도 한 명의 인간이다. Phật cũng chỉ là một con người. 그죠? Ở đây cũng nói vậy đúng không ạ? 이 부처님과 제자들의 그 대화를 모아놓은 불경이 여러 가지가 있는데요. Có nhiều cuốn kinh thu thập lại cái đoạn hội thoại giữa Phật và các môn đồ ạ. 아함경이라고 하는 그 불경이 있습니다. Có một cái cuốn kinh Phật mang tên là Tạp A Hàm ạ. 이
이게 베트남어로도 번역이 돼 있어요. Cái cuốn này cũng được dịch ra tiếng Việt đấy ạ. 예, 여기에 아, 제자들이 짱나야. 물어보거든요. Ở trong này các môn đồ có hỏi Phật rằng 당신은 신입니까? Ngài có phải là thần hay không? 예, 신이 아니라고 하셨어요. 석가모니. Và Thích Ca Mâu Ni có trả lời rằng không ạ. 후대에 사람들에 의해서 신격화됐습니다. Chỉ là do những người đời sau làm thần thánh hóa Thích Ca Mâu Ni lên thôi ạ. 부처님을 신격화시켜서 복을 비는 것은 부처에 대한 이해 부족이다. Việc thần thánh hóa Phật và cầu xin phúc là do thiếu hiểu biết về Phật. 네, 이게 불교 신문, 한국에서 나온 불교 신문이에요. Đây chính là bài báo ở bên báo Phật giáo Hàn Quốc ạ. 부처는 신이 아니라 깨달은 인간이다. Phật không phải là thần mà là một con người đã giác ngộ. 후대에 점점 더 신격화되었다. Người đời sau dần dần thần thánh hóa lên. 그렇죠? Đúng không ạ? 사람이라는 거예요. Là con người thôi ạ. 자, 그리고 네팔에서는요. Hay như ở Nepal ạ. 살아있는 사람을 앉혀놓고 신으로 섬깁니다. Người ta đặt người còn đang sống ngồi lên đó và thờ là thần ạ. 이게 쿠마리라고 하는 신이거든요. Đây gọi là thần Kumari ạ. 네, 이게 신입니다, 신. Đây là thần của họ ạ. 그래서 한국에서 Bởi vậy nên bên truyền hình Hàn 이 Quốc ạ, 쿠마리를 만나러 많은 사람들이 갔어요. đã có nhiều người đi qua đây để gặp Kumari ạ. 네. 그래서 보시면은 Mình nhìn ở đây ạ. 아버지도 딸한테 절을 해요. Người cha cũng cúi lạy trước con gái ạ. 근데 이게 기간이 있습니다. Nhưng mà đứa trẻ này cũng chỉ có được làm thần một thời gian thôi ạ. 그 초경을 시작하면은 Một khi nó đã bắt đầu kỳ kinh nguyệt ạ, 바꿔요. thì người ta sẽ thay đổi đứa khác ạ. 기간이 있어요. Nó chỉ có thời hạn thôi ạ. 근데 살아있는 사람을 신으로 믿죠. Ở đây người ta đang tin vào một người còn đang sống đúng không ạ? 티벳이라는 곳 아세요? 티벳? Hay nên mọi người có biết Tây Tạng không ạ? 티벳도 불교 국가인데요. Tây Tạng cũng là một trong những quốc gia theo Tibet-은- Phật giáo ạ. 티벳은 환생을 중요하게 여겨요. Tây Tạng là một quốc gia xem trọng cái sự hồi sinh ạ, 그래서 luân hồi ạ. 여기 있는 가운데 있는 스님이 Cái nhà sư ngồi ở giữa này ạ, 예, 티벳의 그 지도자입니다. 지도자. là nhà lãnh đạo Phật giáo tối cao ở bên Tây Tạng ạ. 달라이 라마라고 하는. 근데 이 사람이 요 어린아이를 지목해서 Nhưng mà người này ạ, lại đang chỉ vào đứa trẻ này 부처님이 환생하셨다라고 딱 지목한 거예요. và nói rằng đây là do Phật đã hồi sinh lại ạ. 예, 그래서 많은 사람들이 Nên là nhiều người ạ 이 아이를 만나러 갑니다. đã đến để gặp đứa nhỏ này ạ. 긴 기다림 끝에 등장한 어린 남자아이. 그가 바로 신도들이 말하는 살아있는 부처님입니다. 제대로 말도 배우지 못한 3살배기 아이가 정말 중생을 구제하러 온 고승일까요? 부처님 맞아요? Có đúng là Phật không ạ? 그리고 이 상상 속에 있는 인물들도 많이 있죠. Và cũng có rất nhiều những cái thần được tạo ra bởi cái trí tưởng tượng của con người đúng không ạ? 네. 대체로 이런 종교의 종류들을 살펴보면 이렇습니다. Khi mà chúng ta xem xét đại khái những cái chủng loại tôn giáo ở trên thế giới, các thần ạ, thì nó là như thế này ạ. 그런데 성경은 이렇게 말하는 거예요. Tuy nhiên ở trong sách Kinh Thánh có nói như thế này với chúng ta. 천지를 짓지 아니한 신들은 Những thần này không dựng nên trời và đất. 땅 위에서 땅 아래서 망하리라. chúng 땅 sẽ bị- 위에서 이 하늘 아래서 망하리라. Chúng sẽ bị tiêu diệt khỏi mặt đất và khỏi bầu trời. 천지를 만든 신이 진짜 신이다 이 말이에요. Có nghĩa là thần mà tạo dựng nên trời và đất đó mới là thần thực sự ạ. 여러분 진짜 신이 있다고 한다면은 Thưa mọi người, nếu như nói rằng có thần thực sự ạ, 이런 모습을 보고 마음이 어떻겠어요? thì khi nhìn vào những hình ảnh như thế này thì sẽ thấy như thế nào ạ? 너무 화가 날 것 같아. Có lẽ rằng rất là tức giận ạ. 그렇지 않아요? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 아니 내 자식이 Rõ là con cái của mình 남의 집에 가서 nhưng mà lại cứ nhảy sang nhà hàng xóm, 모르는 사람 아버지라고 부르고 gọi người xa lạ là bố là ba 막 엉뚱한 그런 일을 겪는다고 한다면은 và chịu đựng những cái việc vô lý ở đấy à, 얼마나 화가 나겠어요. thì sẽ tức giận biết bao nhiêu ạ nếu như là ba đẻ ạ.
진짜 우리를 만드신 신이 있다면 Nếu như có thần thực sự mà đã tạo dựng ra chúng ta, 자, 이런 모습을 보면 정말 화가 날 것 같아요. thì khi mà nhìn vào những hình ảnh như thế này sẽ rất là tức giận đấy ạ. 그래서 이런 말씀을 하시는 겁니다. Bởi vậy nên trong Kinh Thánh mới có câu như thế này ạ. 그러니까 가짜 신들은 망한다 이 말이에요. Có nghĩa là những cái thần mà giả dối rồi sẽ bị tiêu vong xong thôi ạ. 그래서 우상들에게 하나님이 이렇게 말씀하십니다. Bởi vậy nên Chúa mới nói với các thượng thần như thế này ạ. 너희 우상들은 소송을 일으키라. Hãy trình bày vụ kiện của các ngươi. 소송이라는 것은 Vụ kiện ở đây ạ, 재판을 말하는 거예요. có nghĩa là hãy đưa ra phán xét xem ạ. 한번 누가 진짜 신인지 따져보자. Hãy đưa ra phán xét xem thực sự đâu mới là thần thực sự. 너희는 확실한 증거를 보이라. Hãy đưa ra lý lẽ của các ngươi. 예. 재판에서는 필요한 게 확실한 증거예요. Cái cần thiết ở trong một vụ kiện đó chính là lý lẽ hay còn gọi là chứng cứ à. 자, 여기 한 경찰 아저씨가 Như ở đây có một chú cảnh sát à. 지갑을 주웠습니다. Chú đã nhặt được một cái ví à. 지갑을 이제 주인을 찾아주려고 하는데 Bây giờ chú đang muốn đi tìm chủ nhân của cái ví này à. 여러 사람이 오는 거 여러 사람이 Nhưng mà nhiều người chạy đến bảo đây là ví của tôi ạ. 다 자기 거라는 거야. Tất cả Đó đều là ví của tôi. Không, ví của tôi. Hu hu, các anh nói dối. Đó thật sự là ví của tôi. 어떻게 해요? 누구한테 주겠어요? 누구한테? bây giờ phải đưa cái ví này cho ai à. 다 간절하게 자기 거라고 그러는 Ai 거야. cũng rất là khao khát bảo rằng đây là cái ví của tôi đúng không ạ. 어떻게 해야 돼요? Thế bây giờ cái chú này phải làm gì ạ? 간단해요. Rất đơn giản ạ. 예? 증거 얘기하면 되잖아요. 이 지갑이 내 거라고 하는 증거를 얘기를 하면 되는 거예요. Nếu như mà đây thực sự là ví của mình, người đấy chỉ cần đưa ra cái chứng cứ rõ ràng rằng trong cái ví đó có cái gì ạ. 성경에서 그거 말하는 거예요. Tức là ở trong cái câu Kinh Thánh vừa rồi là đang nói về điều này ạ. 내가 옳다 자기가 다 옳다고 그러죠. Tất cả 주장하죠. đều chủ trương rằng mình là thần thực sự, mình là đúng, mình là đúng. 근데 확실한 증거를 Tuy 보이라는 nhiên 거예요. nếu là đúng thì phải đưa ra chứng cứ rõ ràng ạ. 성경은 Sách Kinh Thánh ạ. 무조건 교회 다니라고 말하지 않습니다. Sách Kinh Thánh không có nói với chúng ta rằng hãy đi hội thánh vô điều kiện ạ. 미신이라는 한자 있죠, 미신. Như cái từ mê tín ạ. 미신이라는 단어가 있어요. Ở đây có cái từ mê tín trong tiếng Hán ạ. 이게 믿는다라는 단어인데요. Đây là cái từ tin ạ. 이것도 참 재밌죠. Nhưng mà trong cái từ này nó cũng rất là thú vị ạ. 한자는 뜻글자니까 Cái tiếng Hán thì nó có nghĩa ở trong từng nét ạ. 이게 사람이라는 뜻이고 Từ này có nghĩa là con người ạ. 이게 말씀이잖아요. Cái từ này là ngôi lời ạ. 말씀을 듣고 믿는 겁니다. Có nghĩa là chúng ta nhìn vào ngôi lời mà tin ạ. 이게 미신이에요, 미신. Còn cái từ này là mê ạ, mê tín ạ. 이거는 길을 의미하는 Từ 거예요. này là chỉ về con đường ạ. 그리고 이건 방향을 의미하는 Từ 거예요. này là chỉ về phương hướng ạ. 어디로 가는지 알지 못하고 가면 Nếu như mà mình đi về đâu mà mình không biết là mình đi đâu ạ, 도착이 되겠어요? thì liệu rằng mình có đến nơi được không ạ? 내일 저희 집에 오시면 Ngày mai mọi người đến nhà thầy đi ạ. 제가 100만 동씩 드리겠습니다. Thầy sẽ đưa cho mỗi người 1 triệu ạ. 주소는 Địa chỉ là 비밀이야. bí mật ạ. 그러면 어떻게 와요? Nếu thế thì làm sao mà mọi người đến nhà thầy được ạ? 어떻게 와? Làm sao mà đến được ạ? 모르고는 도착할 수가 없어요. Không biết thì không có thể đến nơi được ạ. 예. 진리라는 것도 Kể 마찬가지입니다. cả chân lý cũng vậy thôi ạ. 믿는다고 하는데 Trong khi mình nói là mình tin ạ, 예? 무조건 믿어요? có phải là mình tin vô điều kiện không cần kiểm tra không ạ? 맹신이라는 단어는 Trong cái từ lòng tin mù quáng ạ, 여기 눈입니다. 눈. cái từ này là con mắt ạ. 이건 망했다라는 뜻이에요. Cái từ này là từ hỏng ạ. 눈을 가리고 믿는 게 맹신이에요. Cái việc mà che mắt cứ thế mà tin thì đó là lòng tin mù quáng ạ. 알지도 못하고 어떻게 믿어요? Trong khi không biết mà sao mình tin được ạ? 우리 사람을 믿을 때도 Kể cả khi mà mình tin một ai đó ạ, 바로 믿어요? có phải là mình nhìn một cái là mình tin luôn không ạ? 믿을 만하게 생겼어. Ôi, nhìn cái mặt là đáng tin rồi. Tin luôn. 아니죠. Không đúng ạ? 알면 Nếu như mà mình biết rõ ạ, 저절로 믿어지는 거예요. thì mình mới có thể tin được ạ. 그래서 우리가 성경을 배우는 겁니다. Bởi vậy nên chúng ta mới học và kiểm tra sách Kinh Thánh ạ. 하나님은 Đức Chúa Trời ạ, 알고 믿으라고 했어요. con nói với chúng ta là để chúng ta biết rồi tin ạ. 너희로 나를 알고 믿으며 Để các con được biết và tin ta. 알고 믿는 거예요. Biết rồi mới tin ạ. 모르는 것을 믿을 수는 없어요. Chứ chúng ta không thể tin vào một cái mà chúng ta không biết được ạ. 그건 맹신입니다. Nếu như vậy ạ, thì cái đó là lòng tin mù quáng đấy ạ. 하나님이 증거하신 증거들은 뭐냐면 Và những chứng cứ mà Đức Chúa Trời đưa ra về một vị thần thực sự là gì ạ? 이런 겁니다. Là những cái này ạ. 장차 당할 일을 우리에게 진술하라. Đã là thần thực sự thì phải nói được về những điều sẽ xảy đến. 미래의 일이잖아요. Những điều sẽ xảy đến là chuyện tương lai ạ. 미래를 알 수 있는 사람은 없죠. Không có một ai trong con người có thể biết về chuyện tương lai đúng không ạ? 근데 이 성경의 27%가 Tuy nhiên 27% nội dung ở trong cuốn sách Kinh Thánh này 예언으로 돼 있습니다. là những lời tiên tri ạ.
우리 시대는 성경이 기록된 지 수천 년이 지났기 때문에 Tính từ thời điểm của chúng ta về trước thì sách Kinh Thánh đã được ghi chép từ hàng nghìn năm trước rồi ạ. 성경에 있는 내용이 정말 맞아 떨어졌는지 확인할 수 있는 시대에 살고 있어요. Bởi vậy nên chúng ta đang sống ở trong một thời đại có thể kiểm chứng xem những nội dung được ghi chép ở trong sách Kinh Thánh nó có xảy ra đúng như những gì đã được ghi chép hay không ạ. 또 이전 일에 어떠한 것도 고하라. Và nếu như là thần thực sự thì phải nói được về những điều đã có từ trước ạ. 사람은 과거의 일을 정확히 알 수가 없어요. Con người không có thể biết một cách chính xác về những quá khứ xa xưa ạ. 가까운 과거는 알 수 있어요. Với những quá khứ ở gần đây thì chúng ta có thể biết được ạ. 네, 과거에 대한 기록들이 계속 발굴이 되니까 Bởi 알 vì 수 người ta 있죠. liên tục phát hiện ra những ghi chép còn đọng lại ở trong quá khứ ạ. 그런데 먼 과거, Tuy nhiên những quá khứ xa xưa ạ, 가령 베트남이 어떻게 시작됐나 giả sử như Việt Nam được bắt đầu như thế nào, 네, 그런 것들은 알 수가 없어요. những cái đó chúng ta không có thể biết được ạ. 근데 하나님은 정확하게 말씀해 주시겠다는 거예요. Tuy nhiên ở đây đang minh chứng rằng Đức Chúa Trời có thể nói cho chúng ta biết một cách chính xác về những điều này ạ. 그래서 오늘은 Bởi vậy nên ngày hôm nay ạ, 과거의 일, 역사에 대해서 좀 살펴보고 ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng xem về những cái lịch sử ở trong quá khứ. 정말 역사를 통해서 하나님을 어떻게 증거할 수 있는지 생각해 보겠습니다. Chúng ta sẽ xem thông qua lịch sử quá khứ có thể minh chứng về sự tồn tại của Đức Chúa Trời như thế nào ạ. 그리고 내일은 Và ngày mai 미래의 일에 대해서 chúng ta sẽ xem xét về những chuyện sẽ xảy ra ở trong tương lai ạ. 생각해 보도록 하겠습니다. Ngày mai chúng ta sẽ cùng xem xét về điều đó ạ. 자, 베트남의 역사가 있어요. Ở đây có lịch sử của Việt Nam ạ. 네. 네, 베트남 역사 제가 정리를 했는데요. Thầy đã sắp xếp lại lịch sử của Việt Nam như thế này ạ. 근데 이제 언제 시작이 됐냐? Việt Nam của chúng ta được bắt đầu từ khi nào ạ? 베트남 분들도 베트남 역사를 잘 모르시더라고요. Thầy thấy là người Việt Nam cũng không biết rõ lịch sử Việt Nam luôn ạ. 물어보면 몰라요, 몰라. Hỏi ai cũng kêu không biết ạ. 최초의 시작이 언제입니까? Lịch sử Việt Nam được bắt đầu tiên khi nào ạ? 이게 4,700년 됐다라고 하는 주장도 있고요. Cũng có chủ trương nói rằng nhà nước Việt Nam của chúng ta được bắt đầu cách đây 4.700 năm trước ạ. 2,800년 됐다고 하는 주장도 있어요. Cũng có chủ trương nói rằng cách đây là 2.800 năm trước ạ. 그러니까 방랑국이 언제 세워졌냐? Nhà 방랑국. nước Văn Lang được hình thành khi nào ạ? 우리 4월 달에 흥분 기념일 있잖아요. Tháng 4 ạ, vào âm lịch ạ. Vào khoảng ngày mùng 10 tháng 3 âm lịch ạ, thì chúng ta sẽ có một cái ngày kỷ niệm về Hùng Vương đúng không ạ? 그렇죠? 그 날이 무슨 날입니까? Ngày đó là ngày gì ạ? 흥붕이 돌아가신 날이에요. Đó là ngày kỷ niệm dỗ tổ Hùng Vương, ngày K죠. Hùng Vương qua đời đúng không ạ? 흥붕은 방랑국을 세운 사람이잖아요. Vua Hùng là người đã thành lập nhà nước Văn Lang đúng không ạ? 근데 BC 7세기경이라고 하는 학자들이 많습니다. Và có nhiều nhà học giả nói rằng ông tồn tại vào thời đại khoảng thế kỷ thứ 7 trước công nguyên ạ. 그래서 베트남에서 가장 오래된 책, Đây là cuốn sách lâu đời nhất ở Việt Nam ạ. 베트남 역사를 기록한 이 책에 Ở trong cuốn sách ghi chép về lịch sử của Việt Nam này 예, 이 이야기가 있잖아요. có câu chuyện này đúng không ạ? 네, 홍방시전이라고 그러죠. Được gọi là Hồng Bàng thị truyện ạ. 락농권과 오우거가 결혼을 합니다. Lạc Long Quân và Âu Cơ kết hôn với nhau ạ. 그리고 Rồi sau đó 100개의 알을 낳았어요. đẻ ra 100 trứng ạ. 예, 그런데 불행하게도 Nhưng một điều bất hạnh thay ạ 예, 이혼을 했어요. là hai người đã ly hôn ạ. 예, 이유는 성격 차이. Lý do đó là khác biệt tính cách ạ. 이때부터 베트남의 이혼의 역사가 시작이 됐죠. Bắt đầu từ khi đó lịch sử ly hôn của Việt Nam đã đi vào ạ. 락농권이 이혼하자고 그랬습니다. Tại Lạc Long Quân là người yêu cầu kết ly hôn trước ạ. 우리는 성격이 안 맞는다. Chúng ta không hợp tính với nhau em ơi. 그래서 첫 번째 아들이 Người con trai đầu tiên của hai người này ạ. 네. 첫 번째 아들이 홍방이죠. Người con trai cả là vua Hùng đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 네. 아 이거 제가 지어낸 거 아니에요. Cái này không phải do thầy tự bịa ra đâu mọi người. 이게 베트남의 역사예요. Cái này là lịch sử Việt Nam đó ạ. 네. 한국 역사는 더 웃겨요. Lịch sử Hàn Quốc còn mắc cười hơn nữa ạ. 한국은 곰의 후손이에요. Người Hàn là hậu duệ của loài gấu ạ. 곰이 Con gấu ạ. 여자가 됐거든요. Nó biến thành con người nữ ạ. 그리고 자녀를 낳았어요. Rồi sau đó là kết hôn rồi sinh con ạ. 그 아들이 한국을 세웠거든요. Và người con trai đó đã gầy dựng nên Hàn Quốc ạ. 야, 자 그런 거는 Những cái đó ạ, 건국 신화라고 합니다. 신화. nó gọi là thần thoại dựng nước thôi ạ. 네, 왜 그런 것들이 있을까요? Tại vì sao lại có những cái câu chuyện thần thoại dựng nước như vậy ạ? 모르니까 그런 거예요. Tại vì người 모르니까. ta không biết nên mới vậy ạ. 네.
알면은 정확하게 얘기하죠. Còn nếu biết thì đã nói một cách chính xác cho chúng ta biết rồi ạ. 올해가 Năm nay ạ, 미국 건국 250주년 됐다 그래요. năm nay là kỷ niệm 250 năm thành lập Mỹ ạ. 미국은 신화가 있을까요? 건국 신화? Liệu rằng Mỹ có thần thoại dựng nước không ạ? 없어요. Không có đâu ạ. 왜냐면 어떻게 생겼는지 나라가 됐는지 다 아는데 Tại người ta biết rõ rằng Mỹ được hình thành như thế nào ạ. 그런 걸 만들 이유가 없죠. Bởi vậy nên không có lý do gì để người ta phải làm ra cái thần thoại dựng nước đó ạ. 근데 이런 신화가 있는 것은 Nhưng mà những cái thần thoại dựng nước như thế này ạ, 모르기 때문에 그런 거예요. vì là người ta không biết nên mới làm 근데 ạ. 이거 사실입니까? Nhưng mà liệu rằng đây có phải là sự thật hay không ạ? 사실이에요? Có phải là sự thật không ạ? 사실이에요? Có phải là sự thật không ạ? 이거 사람이 알 낳을 수 있어요? Con người có thể đẻ trứng được không ạ? 사실 아니죠. Thì đương nhiên là không phải sự thật rồi ạ. 당연하죠. Cái này là điều đương nhiên rồi ạ. 그래서 하나님이 과거 역사를 말하시는 거예요. Bởi vậy nên Đức Chúa Trời mới nói cho chúng ta biết về lịch sử quá khứ xa xưa. 과거 역사를 정확하게 말할 수 있는 사람이 있다면 Nếu như có người có thể nói một cách chính xác về lịch sử quá khứ ạ, 예. 그건 신이다라는 거예요. thì đó là thần ạ. 신의 조건은 Điều kiện của thần ạ 스스로 존재할 뿐만 아니라 là không phải chỉ tự tồn tại 전지해야 됩니다. mà phải là toàn năng nữa ạ. 모든 것을 다 알아야 돼요. Tức là phải biết tất cả mọi thứ ạ. 하나님은 인류 역사가 어떻게 시작돼서 어떻게 끝나는지 다 알고 있어요. Đức Chúa Trời biết rõ lịch sử của nhân loại được bắt đầu như thế nào và kết thúc ra sao ạ. 그리고 성경에 기록했습니다. Và ghi chép điều đó ở trong sách Kinh Thánh ạ. 자, 창세기 1장을 한번 찾아보시죠. Chúng ta cùng mở sách Sáng Thế Ký đoạn 1 ạ. 창세기 1장. (27절입니다) Sách Sáng Thế Ký đoạn 1 câu 27 ạ. 2장을 보시죠. 2장. Chúng ta nhìn đoạn 2 trước ạ. 2장 7절입니다. Đoạn 2 câu 7 ạ. 여호와 하나님이 흙으로 사람을 지으시고 생기를 그 코에 불어 넣으시니 사람이 생명이 된지라. Bấy giờ Jehovah Đức Chúa Trời lấy bụi đất nắn nên hình người, hà sinh khí vào lỗ mũi thì người trở nên một sinh linh. 아이, 이거 보니까 또 전설이네. Nhìn vào đây thì chúng ta có thể nghĩ ơi, biết ngay mà, lại là 그렇게 truyền thuyết. 생각할 수 있잖아요. Chúng ta có thể nghĩ như vậy đúng không ạ? 아이, 무슨 사람을 흙으로 만들었어? Cái gì mà làm từ con người từ bụi đất? 조물주가 Đấng tạo hóa 이렇게 흙으로 이렇게 만들었습니다. 그 사람을. tạo ra con người từ đất như thế này ạ. 아, 근데 너무 많이 구워가지고 Ôi hôm nay nướng lâu quá 흑인이 됐어. nên thành ra người da đen ạ. 이제 빨리 빼자. Thôi lần này rút kinh nghiệm rút ra sớm 아, ạ. 근데 너무 덜 익었어. Ôi thôi lần này rút ra sớm quá nên trắng ạ. 이렇게 좀 적당히 Còn rút 하니까 ra vừa ạ. 동양인이 나왔다. Nên là ra người da vàng ạ. 여러분, 이런 얘기가 기록돼 있으면 믿을 수 있어요? Thưa mọi người, nếu như mà trong sách Kinh Thánh ghi chép những nội dung kiểu như thế này thì có thể tin nổi không ạ? 못 믿어요. Không thể tin được ạ. 그런 얘기 기록돼 있는 거 Nhưng 아니에요. mà trong sách Kinh Thánh thì không phải là ghi chép những nội dung mang tính chất như thế này ạ. 18세기 말에 Vào cuối thế kỷ 18 à, 모든 물질을 전기로 분해해서 구성 성분을 확인할 수 있는 기술이 개발됐습니다. người ta đã phát triển ra một kỹ thuật có thể phân tích thành phần cấu thành của mọi vật chất ạ. 사람의 몸이 흙으로 만든 것이 맞대. Và khi mà phân tích ra thì người ta thấy rằng thành phần cấu tạo nên cơ thể của con người là dựa trên những yếu tố giống với lại nguyên tố của đất ạ. 그러니까 이 사람의 인체를 구성하고 있는 구성 물질이 Tức là- 47개의 원소입니다. Trên cơ thể con người của chúng ta có 47 nguyên tố cấu thành nên cơ thể người ạ. 근데 그것은 다 흙에 속한 Nhưng mà 원소. tất cả những cái nguyên tố đó đều bao gồm ở trong đất ạ. 사람이 흙을 재료로 해서 만든 것이 맞다라는 거예요. Điều này minh chứng rằng thực sự đúng là con người được tạo dựng từ những nguyên tố của đất ạ. 사람이 죽으면요, Khi mà con người chết đi ạ, 그 시신을 가지고 조사합니다. thì người ta sẽ đem thi thể đi làm khám nghiệm tử thi ạ. 혹시 살해당한 것일 수도 있고 Để tránh trường hợp là nhỡ đâu người này là bị sát hại ạ. 어떤 원인으로 죽었는지를 조사하거든요. Và phải điều tra xem xác chết này chết do nguyên nhân gì ạ. 근데 죽은 지 오래된 시신을 가져왔어요. Và người ta đã đem đến đây một cái xác chết đã chết cách đây lâu ạ. 조사를 하는데요. Và người ta tiến hành điều tra ạ. 이 온 몸에 흙이 덮인 거예요. Thì thấy rằng toàn bộ xác chết này được bao phủ bởi đất ạ. 보세요. Chúng ta cùng xem ạ. 기자가 촬영을 하는데 Ký giả này thì đang quay phim ạ. 아니 이거 흙 속에서 꺼낸 거예요? Ông thắc mắc là ô cái xác chết này được lôi từ dưới đất lên ạ. 왜 흙이 덮였어요? Tại sao ở trên xác chết này toàn đất ạ? 네. 이거 다 의사입니다. 이 사람들 의사. Và những cái người này, những người khám nghiệm tử thi đều là bác sĩ à? 의사들이 말하기를 Và bác sĩ này có nói rằng 아니 이거 흙, không
흙이 덮인 게 아니고요. Cái này không phải là do bao phủ bởi đất đâu ạ. 죽으면 살이 이렇게 흙처럼 바뀝니다. Mà là khi mình chết đi, thịt của mình sẽ phân hủy thành như đất ạ. 흙으로 만들어졌으니까 흙으로 돌아가는 거예요. Đúng là cơ thể của chúng ta được tạo ra từ đất nên khi mà quay trở về thì nó cũng quay trở về với đất ạ. 그죠? Đúng ạ. 창세기 1장 27절에 보면은 Ở trong sách Sáng Thế Ký đoạn 1 câu 27 ạ. 하나님이 자기 형상대로 사람을 창조하시되 남자와 여자를 Ở 창조하셨습니다. trong này có nói Đức Chúa Trời sáng tạo ra loài người theo hình ảnh của Ngài. Ngài sáng tạo người nam và người nữ ạ. 예, 지금 전 세계 인구가 82억이에요. Dân số thế giới bây giờ là 8,2 tỷ người ạ. 근데 50년 전에는 50억. 50 năm trước thì là 5 tỷ người ạ. 200년 전에는 10억. 200 năm trước là 1 tỷ người ạ. 이 인구가 계속 줄어가죠. Và dân số của chúng ta càng đi về ngày xưa thì nó càng ít đúng không ạ? 거슬러 올라가면 올라갈수록 인구가 줄어갑니다. Dân số của chúng ta càng đi về ngày xưa thì càng ít đúng không ạ? 지금 이제 베트남이 1억 좀 넘을 거예요, 그죠? Hiện tại dân số người Việt của chúng ta là khoảng hơn 100 triệu người rồi đúng 근데 không ạ? 거슬러 올라가면은 Nhưng mà càng đi về bên trên ạ 랑롱거원과 오우거가 나오잖아요. thì là sẽ ra Lạc Long Quân và Âu Cơ đúng 두 không ạ? 사람 나오잖아요. Sẽ ra hai người đầu tiên đúng không 그렇죠? ạ? 그 시조라는 게 있습니다. 시조. Sẽ có cái sự khởi đầu ạ. 저는 엄씨인데요. Và có họ của họ đầu ạ, nhưng họ của thầy là họ Om ạ. 거슬러 올라가면은 Nếu mà đi ngược về lên trên ạ 그 중국에 엄씨성을 갖고 있는 사람이 있어요. thì có những người ở bên Trung Quốc là có họ Om ạ. 예? 그 사람으로 이제 시작이 된 거예요. Là được bắt đầu từ những người đó ạ. 그 유대인들도 지금 전 세계에 1,800만 명이 있는데 Số người Do Thái ở trên thế giới bây giờ là 18 triệu người ạ. 예, 아브라함을 통해서 아브라함과 사라를 통해서 그 민족이 시작이 됐잖아요. Dân Israel được bắt đầu từ hai người là Abraham và Sarah đúng không ạ? 그러니까 이 82억의 인구도 Bởi vậy nên dân số 8,2 tỷ người cũng vậy ạ. 거슬러 올라가면 최초의 두 사람이 나온다는 거죠. Càng đi về trên đầu tiên ạ thì cũng chỉ xuất hiện từ hai người mà thôi ạ. 인류의 조상은 유전적으로 하나다. Tổ tiên của nhân loại là một về mặt di truyền. 아담도 실제로 있었다. Adam đã có thật. 인류는 한 어머니에서 탄생했다. Nhân loại đến từ một người phụ nữ. 인류는 한 여자로부터 왔다. Nhân loại đến từ một người phụ nữ. 아담과 하와에 대한 충격적인 그 발견이 있었다. Phát hiện gây sốc về Adam và Eva. 예, 이 뭐냐면요. Cái này là gì ạ? 이 사람의 유전자가 있습니다. Con người có gen di truyền ạ. 여기 이제 사람의 세포예요, 세포. Cái này chính là tế bào của con người ạ. 예. 예, 우리 한 사람의 몸에는 한 100조 개의 세포가 있대요. Thấy bảo rằng trong cơ thể của một con người của chúng ta sẽ có khoảng 100.000 tỷ tế bào ạ. 근데 이 세포 안에는 염색체가 핵이 있고 염색체가 있고 Bên trong tế bào thì có nhiễm sắc thể ạ. 그 안에 이제 DNA라는 게 Và 있거든요. bên trong nhiễm sắc thể thì sẽ có DNA ạ. 그게 나를 구성하고 있는 정보예요, 정보. Tức là DNA nó là thông tin cấu thành nên mình ạ. 근데 이게 우연히 같을 확률이 모르는 남남과 절대 같을 수가 없어요. 0%입니다. Nhưng mà xác suất để mà hai người dương có cái DNA giống nhau ạ, nó là 0%, tức là hoàn toàn không có ạ. 그런데 가족끼리는 Tuy nhiên giữa gia đình với nhau ạ 예, 같죠. thì sẽ giống DNA ạ. DNA는 누가 줘요? 유전자 누가 줍니까? Mà cái gen di truyền này thì mà là mình sẽ nhận từ ai ạ? 부모한테 받는 거예요. Mình sẽ nhận từ cha mẹ ạ. 예, 아빠가 50%, Ba sẽ cho 엄마가 50%, 50%. mẹ cho 50% ạ. 그래서 손자하고 할머니하고 Bởi vậy nên giữa cháu và bà 그러면 25% 정도. sẽ bằng giống nhau là 25% về mặt gen di truyền ạ. 유전자 검사하면 일치되는 게 있거든요. Khi mà kiểm tra gen di truyền thì sẽ thấy là có cái thông tin đồng nhất ạ. 그런데 일반적으로 Tuy nhiên về mặt thông thường giữa người dương với nhau ạ, 가족이 아닌 이상은 giữa những người dương với nhau tức là những người không phải là gia đình ạ, 유전자가 절대 같을 수가 없어요. thì tuyệt đối không có thể có gen di truyền giống nhau được ạ. 0%, 0%. Nó sẽ là 0% ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 공통 유전자가 발견이 됐습니다. bây giờ người ta đã phát hiện ra có cái gen di truyền chung của nhân loại ạ. 그거는 성염색체라는 Và cái 건데요. đó được gọi là nhiễm sắc thể giới tính ạ. 네. 그 성염색체는 성별을 결정하는 염색체입니다. Nhiễm sắc thể giới tính là nhiễm sắc thể quyết định đến giới tính ạ. 네. 여자는 XX예요. Người nữ là XX ạ. 네. 그래서 여자는 여자밖에 못 나는 Nên 거예요. là người nữ chỉ có thể sinh con gái thôi ạ. 성별을 결정하는 것은 남자입니다. Cái việc quyết định giới tính của con là người nam ạ. 남자는
Người nam à XY예요. thì có XY à. 그래서 남자가 X를 주면 Bởi vậy nên người nam mà cho X à 여자의 X와 합쳐서 딸이 태어나고 thì kết hợp với X của người nữ là sinh con gái à. 남자가 Y를 주면 Nhưng nếu người nam mà cho Y à 여자의 X와 결합해서 남자가 태어나 thì kết 아들이 hợp với 태어나는 X 거예요. của người nữ thì sinh ra con trai à. 그렇죠? Đúng à. 그 성별을 결정하는 남자입니다. Bởi vậy nên cái việc quyết định giới tính là do người nam à. 자 그런데 Thế nhưng 요 ạ, Y 염색체, nhiễm sắc thể Y này ạ, 요 Y 염색체가요. nhiễm sắc thể Y này ạ, 모든 남자들이 공통적으로 갖고 있어요. tất cả mọi người nam ở trên thế giới đều có cùng chung nhiễm sắc thể Y à. 같은 염색체예요. 같은 Mà là cùng nhiễm sắc thể à. 아니 유전자가 어떻게 같아요? Làm thế nào mà cái gen di truyền này lại có thể giống nhau được à? 유전자는 조상에게서 물려받는 거예요. Rõ là gen di truyền phải là nhận từ tổ tiên xuống à. 절대로 우연히 같을 수가 없어요. Tuyệt đối không thể nào mà ngẫu nhiên giống nhau được à. 이게 간단한 뭐 아주 간단한 게 아니에요. Cái này nó không phải 너무너무 복잡해서 cái này nó không phải là một cái đơn giản ạ, nó là một cái rất rất phức tạp ạ. 그 공통 유전자가 있다라는 것은 Cái việc mà có cùng chung một cái gen di truyền ạ, 결국에 올라가서 한 조상으로 시작됐다라는 말이거든요. điều này mang theo ý nghĩa đó là khi mà đi lên trên cùng thì cuối cùng tất cả mọi người đều cùng đến từ một tổ tiên ạ. 또 공통적인 그 유전자가 하나 더 Và 있는데 người ta còn tìm thấy một cái gen di truyền chung nữa ạ. 예, 이 미토콘드리아라는 유전자입니다. Cái đó được gọi là gen ti thể ạ. 세포 안에 에너지를 만들어내는 기관인데요. Đó chính là một cái cơ quan tạo ra năng lượng ở trong tế bào ạ. 이거는 어머니가 자녀들한테 주는 유전자예요. Cái này là gen di truyền của người mẹ truyền cho người con ạ. 어머니를 통해서 유전되어 왔습니다. Và gen di truyền này sẽ được truyền từ người mẹ xuống người con ạ. 근데 이 미토콘드리아는요, Và gen ti thể này ạ, 우리 다 공통해요. tất cả chúng ta đều giống nhau ạ. 공통. Đều giống nhau ạ. 그러니까 조상이 같다는 얘기예요. Điều này có nghĩa là tổ tiên của chúng ta về mặt nhân loại là một ạ. 관련된 영상 한번 Chúng 볼게요. ta sẽ cùng xem video liên quan ạ. EV ti thể là đề cập đến một tổ tiên chung của nhiễm sắc thể ti thể mà tất cả con người đang sống trên trái đất đều có. 의 공통 조상을 가지고 있던 사람을 이야기를 합니다. Ti thể là một cơ quan nhỏ tạo ra năng lượng cần thiết cho tế bào. Mặc dù nó có ở trong nam, nữ, ở trong tất cả cơ thể của chúng ta, nhưng DNA của ti thể chỉ được di truyền thông qua người mẹ mà thôi. Vì thế, nó là chiếc chìa khóa rất quan trọng tìm ra sự khởi nguồn của nhân loại. Do đó, ti thể có trong cơ thể của tôi là đến từ mẹ tôi. Ti thể của mẹ tôi là đến từ bà ngoại tôi. Cứ như thế này, từ mẹ và mẹ của mẹ đi lên theo như thế thì sẽ gặp EV ti thể của một người mẹ. 하나의 어머니 미토콘드리아 2부를 만나게 됩니다. 하나의 어머니를 만나게 된다 그러잖아요. Ở đây có nói là sẽ gặp một người mẹ đúng không ạ? 예. Của nhân loại. 이거 학자들이 얘기하는 거예요. Đây là lời chia sẻ của các nhà học giả. 유전 학자들. Các nhà học giả về gen di truyền ạ. 자, 그리고 그 사람을 에덴 동산이라는 곳에 두셨는데 Và trong Kinh Thánh có nói là Đức Chúa Trời đặt những người này ở một nơi gọi là vườn Eden ạ. 여호와 하나님이 동방의 에덴의 동산을 창설하시고 그 지으신 사람을 거기 두시고 Sau đó Giê-hô-va Đức Chúa Trời lập một khu vườn tại Eden ở hướng đông và đặt người mà Ngài vừa dựng nên ở đó. 에덴 동산은 실제 있었을까요? Liệu rằng vườn Eden có tồn tại ở trên thực tế hay không ạ? 많이 들어보셨죠? Chắc là mọi người cũng nghe đến cái tên vườn Eden nhiều rồi đúng không ạ? 확인할 수 있습니다. Chúng ta có thể kiểm tra. 왜냐하면 에덴 동산에서 흘렀던 4개의 강이 기록돼 있거든요. Bởi vì trong Kinh Thánh có ghi chép đến tên của 4 dòng sông đã chảy ở tại vườn Eden trước đây ạ. 이 4개의 강이 있습니다. Đây có 4 dòng sông ạ. 첫째 이름은 비손이요. Dòng sông thứ nhất là Bison, 둘째 강은 기온, dòng sông thứ hai là Gihon, 히데겔, 유프라테. thứ ba là Tigris và thứ tư là Euphrates ạ. 근데 이게 2개의 강은 지금도 흘러요. Hai dòng sông trong số 4 dòng sông này ngày nay vẫn đang chảy ạ. 유프라테스, 티그리스. Euphrates và Tigris vẫn đang chảy ạ. 강이 만나는 지점, Cái điểm mà dòng sông gặp nhau ạ. 그거 알면은 위치를 알 수 있거든요. Chúng ta mà gặp được cái điểm đó thì chúng ta sẽ biết vị trí của nó ạ. 이 호치민에도 강이 있습니다. Như ở Hồ Chí Minh cũng có sông chảy nhiều ạ. 사이곤 강이에요. Đây là sông Sài Gòn ạ. 저는 이거 메콩 강인 줄 Thầy cứ 알았는데 tưởng là sông Mekong cơ ạ. 아니더라고. Nhưng không phải ạ. 여기가 사이곤 강이고요. Đây là sông Sài Gòn ạ. 여기가 동나이 강입니다. Đây là sông Đồng Nai ạ. 여기가 만나잖아요. Chúng gặp nhau ở đây ạ. 네? 이 강은요 100년, 200년 있었던 게 아닙니다. Cái dòng sông này nó không phải là mới chỉ tồn tại cách đây 100 hay 200 năm ạ. 수천 년 동안 있는 거예요, 강이. Mà là từ hàng nghìn năm trước nó đã tồn tại rồi ạ.
이 장소거든요. Địa điểm mà hai dòng sông này gặp nhau là ở đây à? 여기가 품이다리 있는 Đây 곳. là cầu Phú Mỹ à? 그 강이 만나는 지점 그것을 확인해 보면 알아요. Chúng ta kiểm tra cái khu vực mà hai dòng sông đó gặp nhau thì chúng ta có thể biết vị trí của nó à? 예, 그래서 에덴 동산은 지금의 페르시아만이다라고 이야기합니다. Bởi vậy nên người ta nói rằng vườn Eden ngày nay nằm ở vịnh Ba Tư. 에덴 동산은 지금의 페르시아만이다. Vườn Eden đang ở vịnh Ba Tư. 에덴 동산의 강을 발견했다. Người ta đã phát hiện ra vườn Eden. 두 개의 강은 어디 있습니까? Phát hiện ra dòng sông của vườn Eden ạ. Còn hai dòng sông còn lại bây giờ ở đâu ạ? 엑스레이를 찍어보면 Khi mà chúng ta chụp X-quang ạ, 안 보이는 부분을 볼 수 있잖아요. chúng ta có thể thấy được những phần mình không thấy được ạ. 땅 속을 찍어보면요. Và khi mà chúng ta chụp X-quang xuống nền đất ạ, 그 땅 밑에 강이 흘렀던 흔적이 있다는 것을 발견한 lúc 겁니다. đó người ta đã phát hiện ra dấu tích của những dòng sông đã từng chảy qua khu vực này ạ. 그래서 6,000년 전의 강을 Người 발견했습니다. ta đã phát hiện ra dòng sông của 6.000 năm trước đã chảy qua đây ạ. 예, 이 사람이 미시시피 대학의 자린이라고 하는 교수님인데요. Người này là giáo sư Jardin của trường đại học Mississippi ạ. 예, 잃어버린 두 개의 강을 발견했습니다. Người này đã nói rằng phát hiện ra hai dòng sông đã biến mất ạ. 그래서 하윌라 온 땅에 둘렸으며 비손강. Ở đây có nói dòng sông thứ nhất là Bison chảy quanh vùng đất Havila. 근데 여기 금이 있는 하윌라 온 땅이라고 그랬죠? Và ở đây Kinh Thánh có ghi chép vùng đất Havila này thì có vàng ạ. 이게 지금 여기는 사우디아라비아예요. Khu vực này ngày nay bây giờ là của Ả Rập Saudi ạ. 근데 진짜 거기 금이 많이 나와요. Nhưng mà thực tế ở khu vực này thực sự là người ta khai thác được nhiều vàng ạ. 사우디아라비아 광산에서 마된 새로운 금광을 발견했다. Công ty khai thác khoáng của Ả Rập Xê Út phát hiện mỏ vàng mới, 최근에도요. kể cả gần đây nhất ạ. 엄청난 광물이 발견이 된 거예요. Người ta phát hiện ra một cái mỏ vàng rất lớn ạ. 예. 그러니까 금이 있는 하월라 온 땅에 들렸으며 그 사우디아라비아입니다. Khu vực ở đây có nói dòng sông Bison chảy qua là vùng đất Havila có vàng, là khu vực của Ả Rập Xê Út ngày nay ạ. 금이 있는 하윌라 온 땅에. Ở đây có nói là Havila là nơi có vàng ạ. 그리고 기손강은 Và dòng sông Gihon ạ. 예. 기온강은 Dòng sông Gihon ạ. 구스라고 하는 Ở đây Kinh Thánh có nói cho chúng ta là chảy quanh vùng đất Cút ạ. 옛 지명이죠. Cút là tên cũ của nó à. 이쪽으로 흘렀다. Nó chảy qua vùng đất này à. 그리고 이건 아수르입니다. 아수르. Ở phía bên trên này là Asuru ạ. 셋째 강 티그리스는 아수르 동편으로 흘렀다고 그랬죠. Ở trong này có nói là dòng sông thứ ba là Tigris chảy qua vùng đất Asuru ạ. 예. 그러니까 이렇게 여기 흐르는 거예요. Nó đang chảy như thế này ạ. 지금도 아수르 동편으로 Bây giờ 흐르고 nó cũng 있습니다. đang chảy ở phía đông của Asuru ạ. 그렇죠? Đúng ạ. 자, 그리고 여기서 Và ở đây ạ, 엄청난 양의 석유가 나오는 거예요. người ta phát hiện ra một lượng dầu mỏ rất lớn à. 이게 페르시아만입니다. Đây là cái vịnh Ba Tư à. 전 세계 20%의 석유 교역이 여기서부터 시작이 됩니다. 20% những trữ lượng dầu mỏ lớn ở trên thế giới đều được khai thác từ đây ạ. 전 세계의 47.7%가 여기서 나와요. 47,7% trữ lượng dầu mỏ trên thế giới đang được khai thác ở đây ạ. 엄청나게 많이 나오는 거예요. Đây là một cái trữ lượng rất lớn đấy ạ. 자, 여기 보세요. 이게 뭔가 쿠웨이트가 이래요. 1초마다 뽑아내는 원유량이라는데 약 33배럴이라서 우리나라 돈으로 1초에 360만 원이라네. 아 진짜 기름집 수저 너무 부럽다. 1초에 Cứ mỗi một giây ạ, 나오는 기름이 33배럴이야. nói chung là cứ mỗi một giây ạ thì người ta sẽ khai thác được 5.247 lít dầu ạ. 1초에 1초. Một giây thôi đấy ạ. Ở đây ạ, ở cái khu vực này ạ, 1초에. mỗi một giây họ khai thác được 5.247 lít dầu ạ. 그 주유소에 가서 이거 살려면요 1억 동 줘야 돼요. Chúng ta đến cái tiệm xăng dầu mà định mua cái số lượng dầu này là mất khoảng 100 triệu đấy ạ. 1초에. Một giây thôi ạ, mất 100 triệu ạ. 그 기름이 얼마나 많이 나는 거예요. Tức là ở cái khu vực này cái lượng dầu mỏ của nó nhiều đến mức nào ạ? 근데 도대체 여기서 기름이 왜 나냐는 거예요. Mà sao rốt cuộc ở cái khu vực này lại có nhiều dầu mỏ như vậy ạ? 여기는 사막입니다. Mà rõ ràng ở đây là sa mạc mà. 기름은 동식물이 있어야 돼요. Mà dầu mỏ thì vốn dĩ là phải cần có xác chết của động thực vật mới tạo ra được ạ. 참깨를 짜면은 Chúng ta mà ép mè 참기름이 나오죠. thì tạo ra dầu mè đúng không ạ? 기름은 유기물이 없으면 안 만들어지는 거예요. Dầu mỏ cũng vậy, nếu như không có xác chết của động thực vật thì không có thể tạo ra dầu mỏ được ạ. 근데 사막에 무슨 동식물이 있습니까? Mà ở sa mạc thì lấy đâu ra động thực vật để mà tạo ra dầu mỏ à? 에스겔서에 보면은 Ở trong sách Kinh Thánh Ê-xê-chiên à, 내가 에덴 나무와 함께 지하에 내려갈 것이요. ở trong đó có nói rằng ngươi cũng sẽ
Ngươi cũng sẽ bị xô xuống cùng với các cây của Eden trong vực sâu của đất như vậy. 에덴 동산이 지하에 내려갈 거라고 하는 말씀이 있거든요. Ở trong Kinh Thánh có câu là vườn Eden bị vùi xuống vực sâu của đất à? 그러니까 이 에덴 동산이요 땅 속에 잠긴 거예요. Tức là vườn Eden đã bị vùi xuống ở dưới đất rồi à? 자린 교수도 역시 똑같은 말을 했습니다. Và quả nhiên giáo sư Jardin cũng đã nói nội dung tương tự à? 자린 교수의 결론은 뭐냐면 Và kết luận của giáo sư Jardin là gì ạ? 이 페르시아만이 과거의 에덴 동산 지역이었다 이거예요. Tức là vịnh Ba Tư ngày xưa chính là vị trí của vườn Eden ạ. 그런데 그 지질 조사를 해보면 Khi mà điều tra cái địa tầng ở bên dưới ạ, 페르시아만은 과거의 바다가 아니었어요. người ta biết được rằng chỗ vịnh Ba Tư này ngày xưa không phải là biển ạ. 그러니까 이게 잠겨가지고 Tức là cái này nó đã bị lún xuống và nước 아래로 nó bị 내려가서 lún xuống ạ. 바닷물이 거기로 유입됐다 이 말이에요. Và nước biển nó tràn vào bên trong ạ. 그리고 이게 그러니까 딱 맞는 거예요. Bởi vậy nên là nó rất chính xác ạ. 예. 왜냐하면 여기서 석유가 많이 나오려면은 Bởi vì để mà ở đây có thể khai thác được một lượng dầu mỏ lớn như vậy ạ, 많은 유기물이 바닷속에 묻혀야 됩니다. thì phải có vô vàn động thực vật bị chôn vùi xuống dưới đáy biển ạ. 사막에선 석유가 나올 수가 없어요. Mà ở sa mạc thì không thể nào mà có nhiều động thực vật như vậy được ạ. 에덴 동산 옛자리라는 게 맞아요. Điều này mang theo ý nghĩa đúng là khu vực này ngày xưa là vị trí của vườn Eden 자, ạ. 이거 학생들이 보는 역사 교과서입니다. Đây chính là sách giáo sư sách lịch sử của học sinh học ạ. 동방의 나라들이 어디서부터 형성이 되었는가? Ở đây có nói rằng, đặt một câu hỏi rằng các quốc gia cổ đại phương Đông đã được hình thành ở đâu và từ bao giờ? 최초에 사람들이 어디서 생겼냐 이거예요. Tức là cái người đầu tiên trong nhân loại sống ở đâu ạ? 여기 보세요. Chúng ta nhìn ở đây ạ. Có đề cập đến 오퍼랏, Euphrates 티그리스. và Tigris, tức là Tigris đấy ạ. 이게 르응하라고 하는 거예요. Và khu vực này được gọi là Lưỡng Hà. 영어로는 메소포타미아라고 합니다. Tiếng Anh thì gọi là Mesopotamia. 연대도 성경이랑 딱 맞죠? Niên đại cũng giống như ở trong Kinh Thánh đúng 이거 không ạ? 세계 역사잖아요. Đây là lịch sử thế giới đúng không ạ? 가장 최초의 문명은 메소포타미아 지역에서 시작됐다. Nền văn minh đầu tiên của nhân loại được bắt đầu ở khu vực Lưỡng Hà. 이게 성경에 6,000년 전에 에덴 동산이 있었거든요. Ở trong sách Kinh Thánh ạ, ghi chép rằng vườn Eden là cách đây khoảng 6.000 năm trước ạ. 에덴 동산은 메소포타미아에 있었다. Vườn Eden đã có ở vịnh Ba Tư ạ. 이 학생들이 보는 과학책이죠. 과학 잡지입니다. Đây chính là nội dung được ghi chép ở trong tạp chí khoa học mà các học sinh xem ạ. 예, 구약 성서에 나오는 신과 인간들에 관한 이야기는 신앙의 성서인 동시에 역사적인 사실의 반영이라는 것이 밝혀지고 있다. Những câu chuyện giữa Chúa Trời và con người trên là nội dung về tín ngưỡng đồng thời đang được làm sáng tỏ là sự phản ánh của sự thật về mặt lịch sử. 예, 성경은 신화가 아니라는 거예요. Tức là ở đây đang nói cho chúng ta biết rằng sách Kinh Thánh không phải là thần thoại ạ. 이 창세기는 모세라는 사람이 기록했는데 Sách Kinh Thánh sáng thế ký này do một người tên là Môi-se ghi chép ạ. 지금부터 3,500년 전에 기록한 겁니다. Là được ghi chép cách đây 3.500 năm trước ạ. 예. 그 방랑국이 BC 7세기에 생겼잖아요. Nhà nước Văn Lang được hình thành vào thế kỷ thứ 7 trước công nguyên đúng không ạ? 예, 그거보다 700년 전에 기록된 거예요. Và nội dung Kinh Thánh này ạ, tức là được ghi chép cách thời điểm đó là khoảng 700 năm trước ạ. 그런데 전혀 신화적인 이야기가 없어요. Tuy nhiên trong này hoàn toàn không có cái nội dung gì mang tính chất là thần thoại ạ. 창세기를 우리가 계속 배워보면은 Và nếu như mà chúng ta liên tục học nội dung ở trong sách sáng thế ký này ạ, 예, 전혀 신화적인 요소가 없습니다. thì chúng ta có thể thấy được rằng hoàn toàn không có những yếu tố mang tính chất là thần thoại ạ. 여기 에덴 동산에 살고 있던 아담과 하와가 있었는데요. Và đã có Adam và Eva sống ở tại vườn Eden này ạ. 예, 하나님은 아담과 하와에게 모든 것을 주고 싶었어요. Đức Chúa Trời đã muốn ban tất cả mọi thứ cho Adam và Eva. 예, 여기 아담과 하와 보이시죠? Mọi người có thể nhìn thấy Adam và Eva ở đây ạ. 근데 모든 영광을 받기 위해서는 Nhưng để có thể nhận được tất cả vinh quang ạ, 자격이 필요합니다. thì 자격. cần phải có tư cách ạ. 그것을 하나님의 시험인데요. Và đó chính là bài thi, bài kiểm tra của Đức Chúa Trời ạ. 선악과 시험을 했어요. Và Đức Chúa Trời đã đặt ra bài kiểm tra ở đây, đó chính là trái điều thiện và điều ác ạ. 동산 중앙에 선악을 알게 하는 나무의 실과를
두셨습니다. Đức Chúa Trời đã đặt ở giữa vườn trái của cây biết điều thiện và điều ác à? 모든 동산의 모든 나무의 실과는 임의로 마음대로 먹되 Đức Chúa Trời cho phép Adam và Eva ăn tất cả mọi trái cây ở trong vườn à? 딱 한 가지 Nhưng chỉ duy nhất một trái 선악을 알게 하는 나무의 실과는 먹지 말라. không được ăn, đó là trái của cây biết điều thiện và điều ác. 먹는 날에는 정령 죽으리라. Đức Chúa Trời đã phán ngày nào con ăn thì con sẽ chết. 그 시험이었어요. Đó chính là thử thách mà 자, Đức Chúa Trời đặt ra. 시험은 왜 보는 거예요? Tại vì sao lại bình thường tại vì sao mình lại tham gia thi thử thách à? 운전면허 시험 보죠. Mình trước đây cũng đi thi lái bằng lái xe rồi đúng không ạ? 떨어뜨리려고 보는 거예요? 합격시키려고 보는 거예요? Mình thi để rớt hay thi để đậu à? 에? Mình thi để gì ạ? 웃어요 왜? Sao cười ạ? 합격시키려고 보는 거예요 Nói chung 시험. mình thi để đậu đúng không ạ? 왜냐하면 bởi vì sao ạ? 자격이 없는 사람들이 있기 때문에. Bởi vì có những người không đủ tư cách à? 자격 없는 사람이 운전하면 어떡해요? Những người mà không đủ tư cách cho người đó chạy xe thì tính thế nào ạ? 그럼 큰일 나잖아요. Là lớn chuyện đúng không ạ? 그래서 일단 기본적으로 주는 건데 Về mặt cơ bản thì sẽ cho ạ. 자격이 갖춰진 사람에게 주는 거야. Người nào đủ tư cách thì cho ạ. 하나님도 마찬가지입니다. Thì Đức Chúa Trời cũng vậy à? 하나님 모든 것을 다 인간에게 주시고자 했는데 Đức Chúa Trời muốn ban tất cả mọi thứ cho loài người à? 자격이 필요했어요. Tuy nhiên cần phải có đủ tư cách à? 너무나 영광스러운 거기 Tại vì 때문에 cái này nó rất vinh quang à? 그건 딱 한 가지예요. Nhưng mà điều kiện duy nhất chỉ có một thôi ạ. 선택. Là lựa chọn à? 하나님을 선택할 것이냐? Là lựa chọn Đức Chúa Trời hay là 마귀를 선택할 것이냐? lựa chọn ma quỷ à? 선택만 하면 돼요. Mình chỉ cần đưa ra lựa chọn là được à? 근데 아담은 Tuy nhiên Adam à 마귀의 꾀임에 넘어갔습니다. đã bị rơi vào kế của ma quỷ à? 그리고 선악과를 먹게 됐어요. Và đã ăn trái của cây biết điều thiện và điều ác à? 그래서 자기가 벗은 것을 알게 됐습니다. Lúc này Adam biết mình trần truồng à? 시험을 통과하지 못했어요. Và không có thể vượt qua được sự thử thách này à? 그리고 에덴 동산에서 쫓겨났습니다. Và rồi bị đuổi ra khỏi vườn Eden à? 그때부터 저주가 시작이 된 거예요. Bắt đầu từ khi đó mà sự rủa xả đã đi vào trong loài người à? 남자는 하루 종일 밭에서 일을 해야지 먹고 살 수 있게 Từ 되었어요. khi đó người nam phải vất vả làm đổ mồ hôi ở ngoài đồng mới có cái ăn à? 여자에게는 잉태하는 저주를 주셨습니다. Còn người nữ thì Chúa cho sự rủa xả ở đây là sẽ đau đớn khi sinh con à? 네. 그러니까 원래 하나님이 만들고자 하신 세상은 이런 세상이 아니죠. Tức là vốn dĩ thế gian mà Đức Chúa Trời tạo dựng không phải là một thế gian như thế này à? 우리는 너무 힘들게 살고 있잖아요. Chúng ta đang sống rất là vất vả đúng không ạ? 결혼하면 집 한 채씩 나오면 얼마나 좋을까요? Ví dụ như mà kết hôn xong mà người ta cho mình một ngôi nhà luôn thì tốt biết bao đúng không ạ? 우리 결혼하시는 분이 있는데 Ở đây cũng có những vị đã chuẩn bị kết hôn rồi. 정부에서 집 한 채씩 딱 주면 얼마나 Ví dụ như mà ở đây mình kết hôn cái chính phủ cho mình một căn nhà có phải tốt không ạ? 그런 나라도 있어요. Cũng có những quốc gia như vậy đấy ạ. 카타르라는 나라인데요. Là quốc gia Qatar. 아까 그 기름 나오는 거 보셨죠? Nãy mọi người nhìn thấy cái cảnh là dầu khai thác ra rồi đúng không ạ? 기름 엄청 나오니까 Tại vì dầu họ khai thác được rất nhiều ạ. 애기 태어나면 막 돈 줘요. Nên ở đó trẻ con sinh ra là cho tiền ạ. 결혼하면 돈 주고 Kết hôn nhà nước cho tiền ạ. 다 줘요 저. Họ cho tiền hết ạ. 그런 나라가 있단 말이에요. Có những quốc gia như vậy đấy ạ. 항상 그 저주라는 것은 언제 찾아오냐면 Sự rủa xả, sự nguyền rủa nó sẽ tìm đến khi nào ạ? 죄로 인해서 오는 거거든요. Đó là nó thường đến vì tội lỗi ạ. 예, 하나님이 만든 세상은 사실은 저주받은 세상이 아닙니다. Ở trong thế giới mà Đức Chúa Trời tạo dựng vốn dĩ không có sự rủa xả. 하나님이 사람에게 주시고자 하시는 것은 Điều mà Đức Chúa Trời vốn muốn ban cho con người ạ. 이런 고생하는 세상이 아니다. Không phải là một thế gian khổ sở như thế này ạ. 예, 아시겠죠? Mọi người biết không ạ? 자, 그 아담이 Adam à, 에덴 동산에서 쫓겨난 뒤로 sau khi bị đuổi ra khỏi vườn Eden à, 930년을 살았습니다. đã sống đến năm 930 tuổi à. 그리고 그 10대 손이 노아라는 사람이거든요. Và con cháu đời thứ 10 của Adam là Noe à. 노아라는 사람이 살았을 때 이 Trong thời của Noe sinh sống à, 세상의 죄가 관영했습니다. 꽉 lúc đó 찼습니다. tội lỗi của thế gian đã tràn đầy khắp đất à. 그래서 하나님이 물로 심판하신 사건이 있었어요. Vì vậy nên đã có sự kiện là Đức Chúa Trời quyết định dùng nước để tận diệt thế gian à. 이 지구가요. Lúc đó à, 그 물로 다 덮였습니다. toàn bộ trái đất đã bị bao phủ bởi nước à. 1년 동안을 덮었습니다. Nước đã bao phủ quanh trái đất suốt 1 năm à. 그런 사건이 있었어요. Đã có một sự kiện như vậy xảy 그게 ra. 4,500년 전이거든요. Và chuyện đó đã xảy ra cách đây 4.500 năm trước à. 물이 1년 동안 지구를 덮었다면은 Nếu như mà nước bao phủ đất ở trong 1 năm à, 반드시 흔적을 남겨야 됩니다.
thì đương nhiên chắc chắn nó sẽ để lại dấu tích ạ. 예, 과연 그것이 사실일까? Và quả nhiên sự kiện này có phải là sự thật hay không? 물은 어디서 왔으며 Nước đến từ đâu? 지금 어디로 갔을까? Nước đó bây giờ đi đâu? 또 노아가 만들었던 방주는 어디 있을까? Và con tàu mà Noe đã xây dựng, đã đóng ạ, nó bây giờ ở đâu? 예, 5분 쉬고 Chúng ta nghỉ 5 phút 이어서 rồi 말씀드릴게요. đi tìm ạ. 5절입니다. câu 5 ạ. 창세기 6장 5절. Sang thế ký đoạn 6 câu 5 ạ. 여호와께서 사람의 죄악이 세상의 관영함과 그 마음의 생각의 모든 계획이 항상 악할 뿐임을 보시고 Đức Giê-hô-va thấy sự gian ác của loài người lan tràn trên mặt đất và chúng chỉ luôn toan tính những mưu đồ xấu xa. 땅 위에 사람 지으심을 한탄하사 마음에 근심하시고 Thì Ngài lấy làm tiếc vì đã tạo dựng loài người trên mặt đất và đau buồn trong lòng. 가라사대 나의 창조한 사람을 내가 지면에서 쓸어버리되 사람으로부터 육축과 기는 것과 공중의 새까지 그리하리니 이는 내가 그것을 지었음을 한탄함이니라 하시니라. Đức Giê-hô-va phán, ta sẽ xóa sạch khỏi mặt đất loài người mà ta đã tạo dựng, từ loài người cho đến loài súc vật, loài bò sát, loài chim trời, vì ta lấy làm tiếc đã dựng nên chúng. 그러나 노아는 여호와께 은혜를 입었더라. Nhưng Noe được ơn trước mặt Đức Giê-hô-va. 13절 Câu 13. 하나님이 노아에게 이르시되 모든 혈육 있는 자의 강포가 땅에 가득함으로 그 끝날이 내 앞에 이르렀으니 내가 그들을 땅과 함께 멸하리라. Đức Chúa Trời phán với Noe, ta đã quyết định tận diệt mọi người vì do chúng mà thế gian đầy dẫy điều hung bạo. Này, ta sẽ tiêu diệt chúng khỏi mặt đất. 너는 잣나무로 너를 위하여 방주를 짓되 그 안에 간들을 막고 역청으로 그 안팎에 칠하라. Con hãy đóng một chiếc tàu bằng gỗ ngô phe, chia thành từng phòng và chét nhựa chai cả trong lẫn ngoài. 그 방주의 제도는 이러하니 장이 300규빗, 광이 50규빗, 고가 30규빗이며 Con hãy đóng tàu như thế này, chiều dài 150 mét, chiều rộng 25 mét, chiều cao 15 mét. 19절입니다. Câu 19 à. 혈육 있는 모든 생물을 너는 각기 암수 한 쑥씩 방주로 이끌어 들여 너와 함께 생명을 보존케 하되 Về các loài sinh vật, con hãy đem vào tàu mỗi loài một cặp, có đực, có cái, có trống, có mái, để giữ cho chúng cùng sống với con. 7장 Đoạn 7, 11절입니다. câu 11 à. 노아 600세 되던 해에 2월 곧 그달 17일이라 그날에 큰 기품의 샘들이 터지며 하늘의 창들이 열려 Đúng vào ngày 17 tháng 2 năm thứ 600 của đời Noe, các nguồn của vực lớn nổ tung và các cửa đập trên trời mở toang. 12절 Câu 12. 40주야를 비가 땅에 쏟아졌더라. Mưa trút xuống đất suốt 40 ngày và 40 đêm. 19절입니다. Câu 19 à. 물이 땅에 더욱 창이라며 천하의 높은 산이 다 덮였다니. Nước càng dâng cao trên đất, cao đến nỗi tất cả những ngọn núi cao dưới bầu trời đều bị ngập. 22절 Câu 12. Câu 육지에 22. 있어 코로 생물의 기식을 호흡하는 것은 다 죽었더라. Tất cả các loài sống trên đất liền đều chết hết. 8장 4절입니다. Đoạn 8 câu 4. 7월 곧 그달 17일에 방주가 아라랏산에 머물렀으며 Vào ngày 17 tháng 7, chiếc tàu tấp trên núi Ararat. 예, 엄청난 홍수가 있었다는 거예요. Tức là ở đây chúng ta đọc xong thì chúng ta thấy rằng là có một trận đại hồng thủy rất lớn à. 예, 전 지구를 다 덮은 홍수. Là một trận lũ lụt lớn đến mức mà bao phủ ngập toàn bộ trái đất à. 육지에 있어 생물의 기식을 호흡하는 것은 다 죽었습니다. Và tất cả mọi loài ở trên đất thở bằng lỗ mũi đều chết hết à. 이 물은 1년간 머물러 있었습니다. Và số nước này đã bao phủ quanh trái đất suốt 1 năm à. 이게 신화라면은 Nếu như mà đây chỉ là thần thoại à, 설명할 수가 없어요. thì không có thể giải thích về sự kiện này được ạ. 신화를 어떻게 입증할 수 Thần thoại 있겠습니까? thì làm sao mà có thể kiểm chứng nó là sự thật và minh chứng nó là sự thật à? 근데 이 노아의 홍수 사건은 Tuy nhiên sự kiện về trận đại hồng thủy Noe ạ, 우리가 합리적으로 입증할 수 있는 증거들이 있어요. có những chứng cứ có thể minh chứng một cách hợp lý rằng đó là sự thật à? 예, 한번 찾아볼게요. Chúng ta sẽ cùng đi tìm à. 자, 이 사람은요. Người này là 유대인을 600만 명이나 죽였던 히틀러라는 là 사람. Hitler đã giết 6 triệu người Do Thái à? 폴포트라는 사람 캄보디아에 200만 명을 Và 죽였습니다. Pol Pot đã giết 2 triệu người Campuchia. 김일성 Hay như Kim Il Sung à? 한국 전쟁을 일으켰고 Là người đã khơi mào cuộc chiến tranh Hàn Quốc à? 많은 사람들이 Và 죽었습니다. đã khiến nhiều người chết à? 이런 사람들을 악인이라고 부르는데요. Những người này thì được gọi là kẻ ác à? 예,
여러분 이런 악인들은 Thưa mọi người, những kẻ ác như thế này à? 오래 사는 게 좋을까요? 빨리 죽는 게 좋을까요? Sống lâu tốt hơn hay là chết sớm tốt hơn ạ? 오래 사는 게 좋아요? 빨리 죽는 게 좋아요? Những người như thế này sống lâu tốt hơn hay là chết sớm tốt hơn ạ? 그죠? đúng không ạ? 또 잘하시네요. Dạ. Giỏi quá. 이 성경을 보면 심판이 계속 나오거든요. Ở trong sách Kinh Thánh thì liên tục đề cập đến sự phán xét à? 사실 어떤 사람들은 오해할 수도 있어요. Cũng có thể có người hiểu lầm mà. 야, 하나님은 너무 잔인하시다. Đức Chúa Trời tàn nhẫn quá à? 예? 그런데 Thế nhưng ạ, 이 당시 상황을 보면은 nếu như chúng ta nhìn vào tình hình thời điểm đó à? 사람의 죄악이 관영했다 이 말이에요. Thời điểm đó tội ác đã lan tràn khắp đất à? 그 마음의 모든 생각이 Mọi suy nghĩ ở trong lòng người à? 항상 악했습니다. Luôn gian ác à? 그러면 오래 살면 오래 살수록 어떻게 해요? Nếu vậy thì họ càng sống lâu thì càng thế nào ạ? 죄를 더 많이 짓는. Càng phạm nhiều tội à? 이 저는요, 이 사람이 나이가 먹고 쇠약하게 되잖아요. Như con người mình ạ, thầy thấy là khi mà mình dần có tuổi 네. 그 이유가 있는 것 같아요. và yếu đi ạ, thầy nghĩ là cái này nó có lý do cả. 이제 외모가 늙고 Khi mà mình già đi rồi thì bắt đầu là ngoại hình 기력이 già đi. 떨어지고 그죠? Cái sinh khí của mình cũng yếu đi đúng không ạ? 근데 만약에 죽을 때까지 쨍쨍하게 기력도 짱짱하고 외모도 아주 유지가 된다면 Nếu như ví dụ ạ, cho đến khi chết mà mình vẫn còn khỏe re ra và mình vẫn còn trẻ xinh ạ, 그럼 어땠을까요? thì có lẽ là sẽ như thế nào ạ? 아마 죄를 많이 지었을 Thì có lẽ là 거예요. chúng ta đã phạm nhiều tội rồi đúng không ạ? 할아버지인데 여전히 바람 피고 다닌 거예요. Các cụ ông có chắc là vẫn đi ngoại tình ầm ầm đúng không ạ? 그러지 않겠어요? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 그러니까 하나님이 일부러 그 노화라는 걸 주신 것 같아요. Nói chung là Đức Chúa Trời cố tình là cho cái sự lão hóa già đi ạ. 나이가 들면 죄가 별로 죄의 욕구도 사라지면서 기력도 없어지고 죄 지을 힘이 없거든요. Để khi mà già đi rồi thì cái sinh khí cũng giảm đi, sức lực cũng giảm đi và cái ý chí phạm tội cũng giảm đi ạ. 그러니까 어쨌든 이 당시에 죄가 가장하게 꽉 찼다라는 거예요. Nói chung là trong thời điểm này tội lỗi của con người đã lan tràn đầy ở trên khắp đất ạ. 그래서 빨리 끝내는 것이 하나님이 판단하셨을 때 더 좋은 길이라고 선택하신 Bởi 것 vậy 같아요. nên theo sự phán đoán của Đức Chúa Trời thì cái việc phán xét là điều tốt hơn ạ. Đây là Đức Chúa Trời đã đưa ra sự lựa chọn này ạ. 그래서 큰 홍수가 났습니다. Đã có một trận hồng thủy lớn xảy ra. 40주야가 비가 땅에 쏟아졌습니다. Mưa đã tuôn xuống đất trong suốt 40 ngày, 40 đêm ạ. 예, 지금도 홍수가 오면 도시가 잠기죠. Bây giờ mà mưa xảy ra thì cũng làm cho một thành phố ngập lụt. 비가 많이 내리면 Nếu mà mưa xuống tuôn đổ nhiều ạ. 이런 비가 40일 동안 내리면요. Và nếu như mà những trận mưa lớn mà đổ xuống suốt 40 ngày đêm như thế này ạ, 지구가 덮일 겁니다. thì sẽ làm cho cả trái đất của chúng ta ngập ở trong nước ạ. 예, 노아 홍수 사건을 보면서 우리가 몇 가지 찾아볼 것들 Và 생각해 볼 것. chúng ta sẽ cùng suy nghĩ một vài cái liên quan đến trận đại hồng thủy Noe ạ. 아까 노아 600세 되던 해라고 그랬습니다. Nãy chúng ta đã đọc là vào năm Noe 600 tuổi đúng không ạ? 사람이 100년도 못 사는데 Con người sống có chưa được 100 năm mà. 600세까지 살 수 있을까? Mà sao có thể sống được đến năm 600 tuổi ạ? 어떻게 생각하세요? Mọi người thì nghĩ thế nào ạ? 그 생각해 보겠습니다. Chúng ta sẽ cùng suy nghĩ về điều này ạ. 또 전 세계적인 대홍수가 정말 있었을까? Và thực sự là có trận đại hồng thủy trên toàn cầu hay không? 방주의 존재는 증명할 수 있는가? Có thể chứng minh sự tồn tại của con tàu hay không? 또 지구를 덮었던 많은 물은 어디로 갔는가? Và tất cả những cái nước đã bao phủ toàn bộ trái đất đã đi về đâu? 예, 오늘은 이 정도만 생각해 Ngày 볼게요. hôm nay chúng ta sẽ suy nghĩ khoảng ở trong mức này nữa ạ. 노아 600세 되던 해. Vào năm thứ 600 của đời Noe, 야, 이러니까 성경은 신화다라고 말할 수 있는데 đọc như thế này thì chúng ta có thể nghĩ là kinh thánh là thần thoại 그렇지 ạ. 않죠. Nhưng không phải vậy ạ. 인간 수명 900살 가능했다. Tuổi thọ của con người có thể đạt đến 900 tuổi ạ. 노아 홍수 전에는 Trước trận đại hồng thủy Noe ạ, 지금의 지구 환경과 달랐다 이 말이에요. cái điều kiện môi trường sống của con người ngày đó khác với bây giờ ạ. 자, 이 사람 아주 똑똑한 과학자입니다. Người này là một nhà khoa học rất thông minh ạ. 예, 이 창세기에 기록된 그 지구의 옛 환경이라면 Nếu như mà với môi trường điều kiện hoàn cảnh như ở trong sáng thế ký ghi chép ạ, 사람이 오래 사는 게 가능했다라는 거예요. thì tức là con người có khả năng có thể sống thọ lâu ạ. 자, 요런 그 화석들이 발견이 되는데요. Người ta đã phát hiện ra những hóa thạch như thế này ạ. 이게 사람의 손가락 마디뼈입니다. Đây chính là đốt xương ngón tay của người ngày xưa ạ. 과거의 사람들은요 엄청나게 컸다는 거예요. Tức là người ngày xưa rất là bự ạ. 예, 이런 중간
손가락 마디뼈가 엄청 커요. Một cái khớp xương ở cái ngón tay giữa thôi cũng rất là bự ạ. 예, 사람 발자국이 발견이 됐는데 1m가 넘습니다. Người ta đã phát hiện ra dấu tích bàn chân của người ạ. Và cái bàn chân này nó cao gần như là bằng một người trưởng thành ạ. 사람의 대퇴부 뼈가 발견이 됐는데 엄청 크죠. Người ta đã phát hiện ra một cái xương hông của người ngày xưa và nó rất là bự đúng không ạ? 예, 짐승들 화석도요. Và những hóa thạch của những con động vật ngày xưa, 30cm짜리 잠자리 화석도 나오고 người ta phát hiện ra hóa thạch của một con chuồn chuồn dài 30 cm ạ, 60cm, 60 cm ạ, 70cm. 70 cm ạ. 이거 엄청나게 컸다는 거예요. Tức là nó rất là lớn ạ. 이거 보세요. Mọi người nhìn ở đây ạ. 바퀴벌레가 30cm예요. Con gián thôi là 30 cm rồi ạ. 끔찍하죠? Rất là ghê đúng không ạ? 예, 요게 이제 지금 베트남에 있는 바퀴벌레. Còn đây là con gián của Việt Nam sai bây giờ ạ. 이 밑에 있는 게 바퀴벌레. 옛날 그 고대의 바퀴벌레 화석입니다. Còn cái hóa thạch kia là sai của con gián ngày xưa ạ. 소가요 9m까지 그 화석이 발견이 Người ta 됐다. đã phát hiện ra hóa thạch của một con bò có độ cao là 9 mét ạ. 새우가 2m. Con tôm là 2 mét luôn ạ. 엄청나죠? Rất là bự đúng không ạ? 이런 화석들이 엄청 많아요. Người ta phát hiện ra rất nhiều những hóa thạch 그리고 như thế này ạ. 과거에는 공룡도 살았잖아요. Và ngày xưa đã có khủng long sinh sống nữa đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 지금도 이 나무가 Và bây giờ ngày nay ạ, 엄청나게 큰 나무들이 있는 곳이 있거든요. cũng có những nơi vẫn còn những cái loài cây rất khổng lồ ạ. 이 미국의 캘리포니아에 가면요. Ở bang California của Mỹ ạ, 이 세카이어 국립공원이 있습니다. có một cái công viên quốc gia tên là Sequoia. 예, 이게 이제 그 나무. Đây là một cái cây ạ. 엄청 커요. Cây này nó rất là lớn 이거 ạ. 뭐 사진으로 보면은 별로 감흥이 없잖아요. Nhìn trong ảnh thì chúng ta không có thể mường tượng được độ lớn của nó ạ. 한번 다녀와야 되겠어요. Nên là chúng ta chắc phải đi đến đấy một lần rồi ạ. 네. 자, 여기 사람들이 매달려 있는데 Ở đây có những người đang treo mình ở trên cái cây này ạ. 이 거의 100m 가까운 나무예요. Cái cây này nó cao gần 100 mét ạ. 사람들이 그냥 장식품 같죠? Người ở trên này thì trông những cái vật trang trí thôi đúng không ạ? 네. 이렇게. Như thế này. 자, 이런 나무, 엄청난 나무들이 있었다는 거예요. Có những cái cây rất lớn như thế này ạ. 여기 이것 역시 이 레드우드 국립공원도 캘리포니아에 있는데 Và quả nhiên công ty không phải công ty, cái vườn quốc gia Redwood ở Mỹ, 이게 80m짜리예요. cái này cũng là một cái cây 80 mét ạ. 그런데 이 거목들의 이유가 뭐냐? 이유가 큰 나무의 비결이 Và người ta tìm ra bí quyết để những cái cây này nó có thể lớn một cách khổng lồ như vậy. 안개라는 거예요. 안개. Đó là nằm ở yếu tố là sương ạ, sương mù ạ. 안개를 먹고 사는 레드우드. Cây Redwood là sống nhờ sương mù. 네. 근데 그 창세기 2장에 보면요. Nhưng ở trong Sáng Thế Ký đoạn 2 ạ, 그 당시에는 비가 내리지 않았습니다. thời điểm đó thì chưa có mưa. 안개만 땅에서 올라와서 지면을 적셨더라. Ở trong Kinh Thánh có nói cho chúng ta thời điểm đó là chỉ có hơi nước từ dưới đất bốc lên tưới khắp mặt đất ạ. 왜 비가 내리지 않았냐면 Tại vì sao thời điểm này chưa có mưa ạ? 창세기 1장에 하나님이 지구를 만드실 때 Ở trong sách Sáng Thế Ký đoạn 1 có nói về việc khi Đức Chúa Trời sáng tạo nên trái đất ạ. 하늘 위에 물층을 만드셨어요. Đức Chúa Trời đã tạo ra vòm nước bao quanh trái đất. 하나님이 궁창을 만드사 궁창은 하늘입니다. 궁창 아래 물과 바다죠. 궁창 위의 물로 나뉘게 하셨다. Đức Chúa Trời làm lên vòm trời ở đây là bầu trời ạ. Và phân cách nước ở dưới vòm nước, là nước ở bên dưới là nước biển và nước ở bên trên là cái vòm nước bao quanh trái đất đấy ạ. 자, 요렇게 만드셨다는 거예요. Tức là hồi xưa Đức Chúa Trời đã tạo dựng trái đất như thế này ạ. 자, 그러면 어떻게 되냐면 Và khi mà có cái vòm nước bao quanh trái đất như vậy thì sẽ có một cái hiện tượng như thế nào ạ? 극지방이 있죠. 지금은 극지방. Hiện nay thì có những cái vùng cùng cực đúng không ạ? 예. 극지방. Những cái vùng cùng cực ạ. 남극 북극. Là Bắc cực và Nam cực ạ. 춥죠. Rất là lạnh đúng không 예. ạ? 근데 이 물층이 있으면은 Nhưng khi mà có vòm nước bao quanh trái đất ạ, 그런 극지방이 없어요. thì nó sẽ không có cái vùng cực như vậy ạ. 이 물층이 태양빛으로 데펴지고 Bởi vì cái vòm nước này ạ, khi mà ánh nắng mặt trời nó chiếu vào, nó sẽ làm nóng cái lớp nước và nó sẽ làm cái nhiệt độ của trái đất được giống nhau ạ. 그래서 온도가 1년 내내 동일해요. 어느 곳이든. Tức là nhiệt độ của trái đất ở bên trong trái đất ạ, nếu như mà có cái vòm nước ở bên ngoài thì dù là ở đâu hay là dù vào thời gian nào nó cũng sẽ đều giống nhau ạ. 남극도 한때는 따뜻했다. Ở đây có một bài báo nói rằng là cả Nam cực cũng đã có thời ấm áp ạ. 예. 북극에서요. Ở Bắc cực ạ,
메모드가 나옵니다. Người 메모드. ta đã phát hiện ra cái xác ướp của một con voi ma mút ạ. 이거는 초식 동물이야. Voi ma mút là một loài ăn thực vật ạ. 그러니까 남극도 북극도 Tức là kể cả Nam Cực và Bắc Cực ạ. 과거에는 따뜻했다라는 거거든요. Ngày xưa nó cũng là một mảnh đất ấm áp ạ. 이런 물층이 있으면 Nếu như mà có cái lớp nước bao phủ quanh trái đất như vậy ạ, 그 바람이 안 불어요. nó sẽ không có gió ạ. 바람이라는 건 기압차 때문에 부는 겁니다. Gió là nó thổi tạo ra là từ cái sự chênh lệch khí áp ạ. 저기압, 고기압이 있기 때문에 기압차가 있기 때문에 Bởi vì có cái sự chênh lệch giữa áp suất ạ, 바람이 불어요. nên là nó tạo ra gió ạ. 기압은 왜 생깁니까? Tại vì sao lại có áp suất cái khí áp này ạ? 온도차 때문에 Đó 생기는 là sự 거예요. chênh lệch nhiệt độ ạ. 그 성경에는 Bởi vậy nên trong Kinh Thánh ạ, 노아의 홍수가 끝난 다음에 ngay sau khi kết thúc trận đại hồng thủy Noe ạ, 바람이 나오거든요. mới có gió xuất hiện ạ. 그게 정확한 거예요. Cái đó nó rất chính xác ạ. 만약에 노아 홍수가 끝나기 전에 Nếu như ví dụ trước khi mà trận đại hồng thủy Noe kết thúc ạ, 바람에 대한 이야기가 나왔으면 mà đã có cái lời chia sẻ nói về gió ạ, 그거는 기상학적으로 맞지가 않습니다. thì cái đấy nó không đúng về mặt thời tiết ạ, khoa học ạ. 자, 이 태양으로부터 많은 해로운 광선들이 와요. Và từ mặt trời nó chiếu rất là nhiều những cái tia ánh sáng có hại vào trong trái đất ạ. 그런데 물층이 있으면 Tuy nhiên khi mà có cái lớp nước bao phủ quanh trái đất ạ, 자외선, X선, 감마선 이런 해로운 광선들은 물층을 통과하지 못합니다. nó sẽ giúp cho làm ngăn chặn những cái tia hồng ngoại, tia cực tím và tia X chiếu thẳng xuống trái đất ạ, nó sẽ ngăn ạ. 자, 이분은요, 28년 동안 트럭을 운전했던 할아버지예요. Người này là một cụ ông, một ông chú lái xe tải trong 28 năm mà. 이 왼쪽에 이제 창문이 있거든요. Mặt bên trái là nó có cái cửa sổ nó chiếu vào ạ. 그러니까 오른쪽은 나이가 들어서 자연스럽게 노화된 것이고 Mặt ở bên phải là do lão hóa tự nhiên do tuổi già. 왼쪽은 Còn mặt bên trái ạ 태양으로 인해서 노화된 거예요. là bị lão hóa do ánh nắng mặt trời chiếu trực tiếp vào ạ. 그러니까 그만큼 사람을 늙게 만드는 것이 태양이거든요. Tức là điều này mang theo ý nghĩa là ánh nắng mặt trời làm cho con người già rất là nhanh ạ. 오토바이 많이 타신 분들 손 봐보세요. Nên là mọi người để ý những người mà đi xe máy nhiều xem ạ. 손이 빨리 늙거든요. Tay rất là dễ già đi đúng không ạ? 그러니까 물층이 있으면 사람이 그만큼 아주 환경이 더 tức là- 좋은 환경에서 살 수 있었다는 Tức 거예요. là nếu như mà có cái lớp nước bao phủ quanh trái đất thì chúng ta có thể sống ở trong một cái điều kiện môi trường tốt hơn rất là nhiều ạ. 그래서 이 노아의 홍수 사건을 기점으로 사람의 수명이 뚝 떨어집니다. Tức là từ cái thời điểm trận đại hồng thủy Noe xảy ra thì tuổi thọ của con người giảm sút rất là nhiều ạ. 예. 그러니까 물층이 있었으면은 Tức là nếu như mà có cái lớp nước bao phủ quanh trái đất ạ, 환경은 사람이 살 수 있는 환경은 더 좋았다. thì cái điều kiện sống của con người tốt hơn rất nhiều ạ. 자, 그리고 방주의 제도가 나오잖아요. Và ở trong Kinh Thánh có nói cụ thể đến cái kích thước của con tàu đúng không ạ? 자, 이 크기를 계산해 보면은 Nếu như chúng ta tính cái kích thước của con tàu này ạ, 축구장보다 큽니다. thì nó sẽ lớn hơn một cái sân đá banh ạ. 미국의 켄터키주에 가면은 Ở một bang Kentucky của Mỹ ạ, 이 노아의 방주 사이즈 그대로 실제로 만들어 놨습니다. người ta đã làm ra kích thước trên thực tế của con tàu Noe ạ. 엄청나게 큰 배예요. Đây là một cái con tàu rất rất lớn ạ. 이것을 노아가 거의 100년 가까운 시간 동안 이것을 지었습니다. Và gần như là Noe đã đóng con tàu này suốt 100 năm ạ. 자, 이 컨테이너 하나가 40피트짜리예요. 네. 빈 컨테이너는 4톤이고요. Một cái container trống ạ thì nó sẽ có thể chứa được khoảng 4 tấn ạ. 네. 그리고 여기다 물건을 다 실으면 30톤까지 나가요. Em xin phép dịch lại, một cái container trống thì nó khoảng là 4 tấn, còn nếu cho thêm đồ vào thì nó sẽ là khoảng 30 tấn ạ. 근데 이 노아의 방주에 450대의 컨테이너가 들어갈 수 있어요. Nhưng mà kích thước của con tàu Noe là một kích thước có thể chở được 450 cái container ạ. 예, 이런 배 있잖아요. Là những cái con tàu giống như thế này ạ. 이걸 무게를 따지면은 Nếu như mà tính theo trọng lượng ạ 만 톤이 넘거든요. 만 thì nó sẽ 톤이 là khoảng hơn 10.000 tấn ạ. 근데 지금 이 아까 창세기 8장 4절에 보면은 Nhưng ở trong sách Sáng Thế Ký đoạn 8 câu 4 vừa nãy chúng ta đọc ạ. 아라라산에 방주가 머물렀다고 했거든요. Ở trong này có nói là con tàu tấp ở trên núi Ararat ạ. 지금 터키에 가면은 아라라산이 그대로 Và 있어요. bây giờ chúng ta đi qua Thổ Nhĩ Kỳ thì vẫn có nguyên cái ngọn núi mang tên Ararat ạ. 그리고 4,400m 지점에 Và ở cái độ cao khoảng 4.000 mét so với mực nước biển, 이 노아의 방주가 발견이 người ta đã 됐거든요. phát hiện ra tàu Noe ở trên đó ạ. 이 만 톤이 넘는 엄청난 이 배가 Một con tàu hơn 10.000 tấn như thế này, 그 산에 올라갈 수가 없어요. không thể nào mà ai vác nó lên ngọn núi đó được ạ. 올라갈 수 있는 방법은 딱 하나죠.
Phương pháp duy nhất để đưa con tàu này lên núi 뭡니까? là gì ạ? 물이죠. 물. Là sức nước 예, 물이 있으면 올라갈 수 Nếu 있죠. như có nước thì có thể để con tàu này ở trên đó 예, 그래서 그 일본에 대지진이 있을 때, Khi mà ở 있었을 Nhật 때 Bản xảy ra một trận đại động đất 많은 배들이 밀려가지고 đã có rất nhiều tàu thuyền bị trôi vào đất liền 이렇게 올라왔거든요. Nó bị đẩy lên như thế này 이게 거의 500톤짜리의 배예요. Đây là cái con tàu khoảng 500 tấn 이런 배도 육지로 끌어올릴 수가 없습니다. Một con tàu như thế này không thể nào mà người bình thường dùng máy móc để đưa nó lên đất liền như thế này được 근데 노아의 방주 훨씬 더 무거운 그 Mà tàu 배가 của Noe là một cái con tàu nó nặng và lớn hơn rất nhiều 아라라산 위에 있는데 Mà nó lại đang đậu ở trên núi Ararat 이따가 살펴보도록 Lát nữa 하겠습니다. chúng ta cùng xem nha. 암수 한 쌍씩을 다 태웠습니다. Và lúc này Đức Chúa Trời có nói là sẽ để cho mỗi loài động vật, mỗi loài một cặp đi lên tàu 아니 동물들이 이렇게 많은데 Động vật nhiều như thế cơ mà 어떻게 태울 수 있냐? Làm sao mà chở hết được cơ chứ? 태울 수 있어요. Chở được 예. 지구상에 존재하는 동물의 수가 이렇게 돼 있습니다. Số các loài động vật ở trên thế giới tính ra thì nó được như thế này 예, 다 합쳐도 Tổng cộng gộp lại hết 17,600종이에요. Thì nó sẽ chỉ có 17.600 loài 암수 한 쌍씩이니까 Và ở đây là mỗi loài một cặp 그러면 몇 마리예요? Nên là phải nhân lên đôi lên là bao nhiêu 35,200종. 32,500마리. Là 32.500 con đúng không ạ? 35,500 35.200 con 이게 큰 짐승도 있고 작은 짐승도 있습니다. Nói chung là cũng có những cái con động vật to và cũng có những cái con động vật nhỏ đúng không ạ? 큰 건 사실 새끼를 실어도 되고요. Thực tế là những cái con to thì chỉ những cái con mà bự thì mình chỉ cần chở con nhỏ lên thôi ạ. 중간 사이즈를 내보면은 Và nếu như mà những cái con nào mà ở cái size trung bình 이 양 정도 크기라고 그래요. nói chung là tính chia đều giữa các con to với cái con nhỏ xíu thì chia ra trung bình là nó bằng cái con cừu 충분히 다 실을 수 있습니다. Và kích thước của con tàu này nó đủ có thể chở tất cả các loài động vật mỗi loài một cặp 이 염소도 Kể cả con dê 이 종류가 많죠. Con dê thì nó có rất là nhiều chủng đúng không ạ? 양도 종류가 많고 Con cừu cũng có nhiều chủng 돼지, Con heo cũng có À. nhiều chủng, con gà, 개 con chó 다 종류가 많아요. Nó có rất là nhiều chủng đúng không ạ? 그런데 한 종이에요. Nhưng mà nó chỉ là một loài thôi ạ. 지금 개가 339개의 품종이 있는데 Bây giờ là có 339 chủng chó 근데 다 똑같은 개거든요. Nhưng mà nó đều là chó 그러니까 DNA가 Tức là- DNA에 따라서 Tức là tính theo DNA 다른 그 모습이 되는 거예요. thì nó có một cái hình ảnh khác đi thôi ạ. 사람도 마찬가지예요. Thì con người cũng vậy thôi ạ. 사람도 흑인도 있고 백인도 있잖아요. Con người thì có người da đen, người da trắng đúng không ạ? 눈이 파란색도 있고 까만색도 Có 있고. người mắt xanh, có người mắt đen đúng không ạ? 그게 DNA 차이거든요. Cái này là do sự khác biệt về DNA ạ. 많은 종류의 DNA를 갖고 있는 사람이 있어요. Có những người là mang theo đa dạng chủng loại DNA ạ. 예를 들어서 Ví dụ như ạ, 흑인하고 백인이랑 결혼했어요. người này kết hôn giữa người da trắng và da đen với nhau ạ. 그러면 백인이 나와요, 흑인이 나와요. Vậy thì sẽ sinh ra con da trắng hay da đen 백인이 나올 수도 있고 Cũng có thể sinh ra con da trắng 흑인이 나올 수도 Cũng có 있어요. thể sinh ra con da đen 그리고 중간이 나올 수도 Cũng có 있어요. thể ra giữa 그 유전자 때문에 그런 거예요. Cái đó là do gen di truyền 그러니까 그렇게 여러 종류의 DNA를 갖고 있으면 Tức là nếu như một người có thể đem theo nhiều cái chủng gen di truyền như vậy 그 후손들은 여러 종류가 나올 수 thì 있다니까요. con cháu của người đó có thể ra nhiều loại người kiểu 그러니까, người 그러니까 DNA 많이 갖고 있는 한 종만 실으면 되는 거예요. Tức là 두 마리만. chỉ cần hai con động vật hay là hai con động vật có nhiều gen di truyền lên con tàu đó là được 공룡도 방주에 탔을까? Liệu rằng khủng long Ừ. có đã lên tàu hay không 공룡도 그 당시에 살고 있었거든요. Khủng long cũng sống ở trong thời đó 공룡도 탈 수 있죠. Khủng long cũng có thể lên tàu 공룡이요. 엄청나게 크잖아요. Khủng long thì nó rất là bự đúng không ạ? 알은 축구공 크기만 합니다. Còn trứng của nó thì chỉ bằng khoảng như là quả bóng đá thôi 그 태어나자마자 크는 게 아니고요. Không phải là ngay sau khi sinh nó cái bùng cái là lớn 이렇게 크게 될 때까지는 몇 년 기다려야 돼요. Nó sẽ mất vài năm để có thể lớn lên 네. 그래서 이 5년까지는요. 크기가 Trong vòng 5 năm đầu 그렇게 크지 않답니다. người ta nói rằng nó không có lớn lắm 충분히 실을 수 있어요. Nên là đủ khả năng có thể chở nó ở trên tàu 자, 여기 보세요. Như ở đây 이 파도가 몇 미터 정도 Chúng 되겠습니까? ta thấy rằng con sóng này là cao khoảng bao nhiêu mét đây 한 20m는 넘을 겁니다. Chắc là nó sẽ cao khoảng hơn 20 mét
이런 파도를 견뎌야 되는 거거든요. Con tàu ạ, nó phải chống cự được với những con sóng như thế này ạ. 예, 안전하지 않으면 넘어갑니다. Nếu như không an toàn thì có thể bị lật ạ. 100m가 넘는 배예요. Mà cái con tàu của Noe là hơn 100 mét à. 예, 그런데 놀라운 것은 Nhưng một điều kinh ngạc thay ạ, 방주의 비율이에요. đó là tỷ lệ của con tàu Noe này ạ. 가로 세로 비율이 Tỷ lệ giữa chiều dài và chiều rộng 6대 1입니다. là 6:1 ạ. 보통 배를 만들 때 bình thường. 7대 1, 8대 1로 만들어. Bình thường nếu như người ta đóng tàu, người ta sẽ đóng với tỷ lệ là 7:1 hoặc là 8:1 ạ. 예, 왜냐면 6대 1로 만들면은 Bởi vì nếu như mà đóng với tỷ lệ là 6:1 ạ, 속도가 안 납니다. nó không có đi nhanh được ạ. 7대 1, 8대 1로 만들어야 Phải làm với tỷ lệ là 7:1 hoặc là 8:1 ạ, 그나마 빨리 갈 수 thì 있어요. nó mới có thể chạy nhanh được ạ. 근데 노아 방주는 Nhưng mà tàu Noe ạ, 어디를 가려고 만든 게 nó không 아니잖아요. phải được làm ra với mục đích là để đi đâu đó, đúng không ạ? 가장 안정적인 게 좋은 거예요. Cái quan trọng nhất là phải tạo ra một con tàu an toàn nhất ạ. 예, 안 그러면 이게 뭐 뒤로 넘어지고 Nếu không thì nó có thể bị lật ạ, 예, 부러지고 hoặc nó có thể bị gãy ạ. 예, 그렇습니다. Là như vậy ạ. 미국에서 노아 방주의 제도를 따라서 Ở bên Mỹ ạ, đã làm theo đúng cái tỷ lệ của con tàu Noe này. 예, 그 사이즈 그 제도를 따라서 그대로 방주를 만들었거든요. Ở bên Mỹ đã 방주가 làm ra một cái chiến hạm. 군함을 만들었습니다. Ở bên Mỹ đã làm ra một cái chiến hạm với cái tỷ lệ kích thước giống y như con tàu Noe ạ. 예, 그것이 Và con chiến hạm này ạ, 지금까지 건조된 것 중에 가장 견고한 군함이래요. được đánh giá là một chiến hạm an toàn nhất từ trước tới nay ạ. 그러니까 가장 안전한 배의 비율을 성경은 알고 있는 거예요. Tức là ở trong sách Kinh Thánh lại đang biết được cái tỷ lệ tàu an toàn nhất ạ. 노아라는 사람이 Một người tên là Noe thời đó ạ, 배를 만들어 본 적도 없는데 chưa bao giờ đóng tàu, chưa bao giờ làm thuyền ạ. 그걸 어떻게 알겠어요? Thì làm sao mà lại có thể biết về cái kiến thức như thế này ạ? 배 만드는 건 되게 어려운 Cái 거예요. việc đóng tàu ạ, rất là khó ạ. 지금도 배 만드는 나라는 몇 나라 안 됩니다. Ở trên thế giới hiện nay cũng không có mấy quốc gia đóng tàu đâu ạ. 예. 이 자동차는요 Việc sản xuất xe hơi ạ, 배에 그 바닥에 구멍이 나도 가요. cho dù nó có thủng một lỗ thì vẫn chạy bon bon ở trên đường ạ. 배는 tuy 구멍 nhiên- 나면 끝나는 거예요. Tuy nhiên con tàu mà có một lỗ là xong luôn ạ. 예. 노아의 방주는 완벽한 선박이다. Con tàu Noe là một con tàu hoàn hảo, 40m 파도에도 안전하다. vượt trội hơn công nghệ đóng tàu trên biển hiện đại và nó có thể an toàn với con sóng trên 40 mét ạ. 방주의 안정성 조선 전문가들도 인정했다. Các chuyên gia đóng tàu thừa nhận rằng tàu Noe rất an toàn. 예. 참 이런 황금 비율이 기록돼 있다라는 게 놀라운 거예요. Cái việc mà trong Kinh Thánh có thể ghi chép một cái tỷ lệ vàng như thế này, đó là một điều rất kinh ngạc ạ. 예. 그걸 어떻게 알고 있습니까? Làm thế nào mà lại có thể biết được tỷ lệ chính xác như thế này ạ? 자, 그리고 Và một điều nữa, 그 물이 덮였던 흔적이 남아 있는데요. và nếu như mà nước bao phủ trái đất thì kiểu gì nó cũng sẽ phải để lại vết tích ạ. 자, 이런 모양이었겠죠? Và nếu như nước bao phủ trái đất thì nó sẽ có hình thù như thế này ạ. 자, 요게 흔적입니다. Và đây là những dấu tích của nó ạ. 퇴적층. Là lớp trầm tích ạ. 이 지구상의 암석을 크게 두 가지로 나눌 수가 Trái 있어요. đất của chúng ta có thể chia ra hai loại đá lớn ạ. 하나는 화성암, 하나는 퇴적암. Đá thứ nhất là đá magma và đá thứ hai là đá trầm tích ạ. 하나는 화산 폭발에 의해서 생기는 암석이에요. Đá magma được hình thành do núi lửa phun trào ạ. 예, 그리고 이런 퇴적층은 Còn lớp trầm tích ạ 물에 의해서 생겨요. là được hình thành bởi nước ạ. 예, 이런 퇴적층은 어떻게 생겨요? Những cái lớp trầm tích như thế này thì được hình thành bởi cái gì ạ? 할머니들을 위해서 다시 한번 얘기합니다. Thầy sẽ giải thích lại một lần nữa cho các bác ạ. 물에 의해서 생기는 거예요. Những lớp trầm tích này được hình thành bởi nước ạ. 물. 그죠? Đúng không ạ? 지각층 75%가 퇴적암이다. 70% lớp vỏ trái đất là đá trầm tích, 이게 대홍수를 뒷받침하고 있죠? làm dẫn chứng cho trận đại hồng thủy đúng không ạ? 예. 퇴적층은 물로 인해서 생기니까 Bởi vì lớp trầm tích thì được hình thành bởi nước ạ. 그렇게 말하는 거예요. Nên ở đây đang nói cho chúng ta biết về điều này ạ. 자, 그랜드 캐년. Đây là công viên Grand Canyon ở 네, Mỹ ạ. 대홍수의 가장 확실한 증거는 그랜드 캐년이다. Bằng chứng rõ ràng nhất của trận đại hồng thủy đó chính là Grand Canyon ạ. 부분적인 침식도 없이 반듯한 지층. Các địa tầng chất thẳng đều mà không có dấu hiệu xói mòn từng phần suốt hàng trăm triệu năm. 이런 게 왜 생기냐 이거예요. Tại vì sao lại hình thành được những cái này ạ? 예전에는요. Trước đây ạ, 오랜 시간이 지나서 người ta dạy rằng
이런 게 생긴다고 생각했어요. Phải mất qua thật nhiều thời gian mới hình thành địa tầng như thế này ạ. 그걸 동일과정선이라고 합니다. Cái đấy được gọi là thuyết đồng nhất ạ. 예, 동일과정설은 Và theo thuyết đồng nhất ạ, 천만 년이 지나서 이런 것들이 쌓이고 쌓여서 생기는 거예요. phải qua hàng triệu năm thì những cái lớp đất này nó mới tích tụ thành tầng như thế này ạ. 근데 성경은 갑자기 생겼다고 Tuy 말하거든요. nhiên, sách Kinh Thánh thì nói là đột ngột hình thành ạ. 근데 동일과정설은 말이 안 되는 것이 Cái thuyết đồng nhất nó vô lý ở một chỗ ạ. 이게 평평하게 쌓일 수가 없어요. Đó là cái lớp trầm tích nó không có thể hình thành một cách bằng phẳng như thế này được ạ. 왜냐면 오랜 시간 동안 지층이 움직이거든요. Bởi vì theo thời gian lâu ạ thì địa tầng nó sẽ có sự dịch chuyển ạ. 그러니까 당연히 평평할 수가 없는 겁니다. Nên đương nhiên là nó không có thể bằng phẳng được ạ. 그런데 평평하잖아요. Nhưng mà cái địa tầng nó rất bằng phẳng đúng không ạ? 1980년에 Trong Quebec. 80년 Vào năm 1980 ạ, 세인트 헬렌스 산이 폭발을 했습니다. ngọn núi ở đây đã bị nổ tung ạ. 예, 이게 이제 아주 중요한 지질학적 그런 연구 결과가 되었는데 Từ 지표가 đây, 되었는데 từ đây nó đã trở thành một cái kết luận rất là lớn về mặt địa chất học ạ. 이 세인트 헬렌스 산이 폭발하면서 Khi mà ngọn núi này phát nổ ạ, 갑자기 지층이 생겼어요. thì đột ngột nó đã hình thành cái địa tầng ạ, 5시간 동안 trong vòng 5 tiếng thôi ạ. 7.5m입니다. Với độ cao là khoảng 7,5 mét ạ. 그래 이게 Bởi vậy nên 격변설을 입증하고 있는 거예요. điều này đang minh chứng về thuyết biến động đột ngột ạ. 보면은 전 세계에 다 퇴적층이에요. Và nếu như mà chúng ta để ý thì trên toàn thế giới đều được bao phủ bởi lớp trầm tích ạ. 이게 중국이거든요. Ở đây là Trung Quốc ạ. 다 퇴적층. Đều là lớp trầm tích ạ. 퇴적층. Lớp trầm tích ạ. 예, 그랜드 캐년. Đây là Grand Canyon ạ. 아시아도 퇴적층이고요. Ở bên châu Á cũng có trầm tích ạ. 예. 호주입니다. 호주. Đây là Úc ạ. 아프리카, Đây là châu Phi ạ. 남극까지. Kể cả Nam Cực ạ. 심지어는 Thậm chí ạ, 가장 높은 산인 에베레스트 산도 ngọn núi Everest là ngọn núi cao nhất ạ. 지층이 돼 있잖아요. Cũng có cái lớp trầm tích đúng không ạ? 물이 만드는 거라고요. Cái này nó được tạo ra bởi nước ạ. 예. 70% 이상, 80% 이상이 Hơn 70-80% 퇴적층. lớp vỏ trái đất là được bao phủ bởi đá trầm tích ạ. 그리고 Và 갖가지 화석이 대홍수를 입증한다. người ta phát hiện được đa dạng những cái loại hóa thạch là minh chứng cho đại hồng thủy ạ. 예, 놀라운 것이 Một điều kinh ngạc ạ. 자 여기 노란색 표시한 거는요. Cái màu da cam ở đây ạ, 다 높은 산을 이야기하는 거예요. nó đều là chỉ về những ngọn núi cao ạ. 예, 유명한 산, Là những ngọn núi nổi tiếng ạ. 가장 높은 산. Những ngọn núi cao nhất ạ. 예. 그 높은 산들의 공통점이 하나 있어요. Ở trên những ngọn núi cao này đều có một điểm chung ạ. 다 Đó là 바다 생물의 화석이 나온다는 거예요. họ phát hiện ra những hóa thạch ở dưới biển, ở trên đỉnh núi ạ. 안데스 산맥, Dãy núi Andes 가장 긴 산맥입니다. là dãy núi dài nhất trên thế giới ạ. 거기에도 조개 화석들이 Ở 발견돼요. trên đó họ cũng phát hiện ra hóa thạch của loài sò ạ. 황금의 지층. Địa tầng của vàng. 왜 최고봉에 Tại vì sao ạ? 해저 지층이 존재할까? Lại sao lại có địa tầng của đáy biển trên đỉnh núi cao nhất thế giới ạ? 가장 높은 산이 에베레스트 산이에요. Ngọn núi cao nhất trên thế giới là núi Everest ạ. 8,000m가 넘습니다. Độ cao trên 8.000 mét ạ. 거기에 바다 생물의 화석들이 발견돼요. Ở trên đó họ phát hiện được nhiều những hóa thạch của loài sinh vật ở dưới biển ạ. 산에서 돌을 주워가지고 깨보잖아요. Người ta nhặt được đá ở trên núi và đập vỡ ra ạ. 이런 것들이 발견이 돼요. Thì phát hiện ra những hóa thạch của như thế này ạ. Những con cá. 에베레스트는 바다의 밑바닥이었다. Hóa thạch của con sò được tìm thấy trong địa tầng cao 8.000 mét này chứng tỏ rằng Everest đã từng là đáy biển. 거기 올라가면 화석들을 팔아요. Và lên núi ở đó mình có thể mua được những hóa thạch của những 티베트에서 con này ạ. 건너와 기념품을 만들어 파는 안악이 뭔가를 사란다. 돌멩이다. 그런데 그냥 돌이 아닌 지금도 이 지역에서 발견되는 바다 생물 화석이다. 세계에서 가장 높은 히말라야 산맥이 아주 오래전엔 바다였다는 생생한 증거다. 전 세계가 물에 덮였다라고 하는 증거죠. Đây chính là chứng cứ cho thấy rằng nước đã bao phủ toàn bộ thế giới đúng không ạ? 스페인 꾸엔카라는 곳에 가면요. Hay như ở khu vực Cuenca ở bên 스페인. Tây Ban Nha. 예, 이렇게 이게 물에 침식된 깎인 그런 흔적들이 있는 바위들이 Có 있습니다. những tảng đá còn lại bởi những dấu tích
do nước đục đẽo à? 예, 전 세계가 물에 잠겨 있던 그런 흔적들이 남아 있죠. Ở trên toàn thế giới đều có những dấu tích của việc nước đã bao phủ trên toàn cầu à? 그리고 이것도 보세요. Hay như mọi người để ý ở đây ạ, 여기에 석탄 그 연탄이죠. cái này là than tổ ong à? 네, 석탄. Than tổ ong được làm từ than đá. 석탄도 대홍수의 결과다. Than đá cũng là kết quả của đại hồng thủy à? 이 석탄은요 Bởi vì than đá, 나무 껍데기가 만든 겁니다. than đá được tạo ra từ vỏ của cây à? 나무 껍데기, Vỏ của cây à? 그렇죠? Đúng không ạ? 나무 껍데기가 쌓여서 Vỏ của cây được tích tụ nhiều lại à? 석탄이 되는 거예요. Rồi sau đó là nó được tạo thành là than đá à? 근데 어떤 일이 있었냐면 Nhưng mà đã có chuyện gì 세인트 헬렌스 산이 폭발할 때, khi mà núi Se lên nổ ạ? 폭발할 때요 Khi mà nó bị nổ ạ, 엄청난 물이 거기서 쏟아져 có 나왔거든요. rất nhiều nước đã đổ ra từ đây à? 그리고 산에 있는 나무들이 다 뽑혔어요. Và những cái cây ở trên núi ở đó nó đã bị nhổ rễ lên ạ, bật 그래서 rễ lên ạ. 이렇게 물에 엄청난 나무들이 떠다녔거든요. Nên đã có một khối lượng lớn cây nó bị nổi ở trên mặt nước ạ. 근데 포인트는 중요한 포인트는 Nhưng mà điểm nhấn ở đây ạ, điểm nhấn quan trọng nhất ở đây ạ, 껍데기가 없어. đó là những cái cây này nó không còn vỏ ạ. 나무끼리 부딪히면서 Tại vì khi mà các cây này nó bị va chạm vào với nhau ạ, 껍데기가 다 떨어져가지고 밑에 다 쌓이는 거예요. tất cả mọi cái vỏ của cái cây này nó đều bị rớt ra và nó bị chìm xuống dưới nước ạ. 그러니까 이 대홍수, Bởi vậy nên đại hồng thủy khi mà xảy ra, 지구를 완전히 덮고 있는 대홍수가 있었을 때 khi mà trong trận đại hồng thủy Noe nó bao phủ toàn bộ trái đất ạ, 이렇게 모든 나무들이 껍데기가 뺏겨져가지고 thì 다 toàn bộ 가라앉았을 거예요. là vỏ của các cây nó đều bị 나무 껍질. lột ra và bị chìm xuống dưới nước ạ. 그것이 석탄이 된 겁니다. Và những cái đó nó thành than đá ạ. 또 석탄도 대홍수가 있어야 생기는 거예요. Tức là phải có đại hồng thủy mới có than đá ạ. 자 이거 보시죠. Chúng ta cùng xem cái này ạ. 이 베트남 TV에 Ở trên TV đài truyền hình của Việt Nam ạ, 노아홍수에 관련된 내용이 cũng 나오더라고요. có nội dung nói đến Theo đến Bách trận đại Khoa hồng thủy Toàn Noe Thư ạ. Mở, những nhà truyền giáo từ cổ chí kim đều kể lại rằng họ đã rất kinh ngạc khi khám phá ra nhiều dân tộc từ rất lâu đã truyền từ đời này sang đời khác truyền thuyết về một trận lũ lụt khủng khiếp trên quy mô toàn cầu. Có rất nhiều điểm cực kỳ giống với những gì được ghi chép trong Kinh Thánh. Ước tính có gần 600 câu chuyện kể về trận đại hồng thủy này. Ngày nay, người ta nghe những câu chuyện về đại hồng thủy, con tàu Noah như là nghe một câu chuyện cổ tích thú vị mà không nghĩ rằng nó tồn tại, cho đến khi con tàu Noah được tìm thấy tại một đỉnh núi của Thổ Nhĩ Kỳ. Diễn biến của sự kiện chấn động này ra sao? Mời quý khán giả cùng theo dõi. 이 세계적으로 홍수 설화가 600가지가 있거든요. Trên toàn thế giới có khoảng 600 những cái câu chuyện kể về đại hồng thủy ạ. 베트남에도 그 홍수 설화가 있어요. Ở Việt Nam cũng có những cái chuyện cổ tích nói về đại hồng thủy ạ. 몸족, Về của dân tộc mèo ạ, 몸족 있죠. 몸. dân tộc mèo ạ. 거기에도 홍수 설화가 있어요. Ở đó cũng có cái câu chuyện cổ tích kể전 về 세계가 đại hồng thủy trên toàn thế giới ạ. 그리고 여기서 말하죠. Và ở đây cũng nói đúng không ạ? MC có 터키 nói. 아라라산에서 방주가 발견됐다. Ở đây MC có nói là con tàu đã được phát hiện ở trên núi Ararat của Thổ Nhĩ Kỳ đúng không ạ? 7월 곧 그달 17일에 방주가 아라라산에 머물렀으며 Vào ngày 17 tháng 7 chiếc tàu tấp trên núi Ararat. 여기가 아라라산이거든요. Đây là núi Ararat ạ. 아라라산 돼 있죠? Ở đây có nói là đây là núi Ararat ạ. 한국 분들은 반드시 알아야 됩니다. Người Hàn Quốc nhất định phải biết nha. 아라라산이잖아요. Đây là núi Ararat còn gì ạ? 그죠? 자, 여기 아르메니아 국경지대에 있는데요. Ở đây là cái đường ranh giới giữa Thổ Nhĩ Kỳ với Armenia. 여기 아르메니아예요. Đây là đất của Armenia. 아르메니아 여권입니다. Đây là hộ chiếu của Armenia. 네, 확대해 보면은 Nếu như phóng to lên ạ. 여기 뭐가 있습니까? Ở trên này có cái gì đây ạ? 아라라산 있죠? Có núi Ararat đúng 그 không 위에 ạ? 뭐가 있죠? Trên núi Ararat có cái gì đây ạ? 네. 방주 있잖아, 방주. Có con tàu đúng không ạ? 그러니까 이 지역 사람들은 Tức là những người ở khu vực này ạ, 여기 방주가 있다고 그대로 믿어요. họ tin và biết được rằng là ở trên này có tàu ạ. 정부에서도 믿고 Và 있잖아요. ở chính phủ cũng tin nên mới làm cái quốc huy như thế này đúng không ạ? 노아의 방주 묻힌 곳 네. 해발 5,165m. Nơi con tàu Noe bị vùi lấp, độ cao 5.165m so với mặt nước biển. 예, 수천 년 전부터요. Từ hàng trăm năm trước ạ, 이 방주를 찾아서 탐험했던 많은 사람들이 있습니다. có vô vàn những người đi lên núi này để thám hiểm tìm con tàu Noe ạ. 예, 마르코 폴로라는 사람도 Có một người 방주에 tên là Marco 대해서 Polo 기록했고 cũng đã ghi chép và chứng kiến về con tàu Noe ạ. 방주를 발견했다고 하는 많은 책들이 있습니다. Có rất nhiều những cuốn sách ghi chép về việc phát hiện ra tàu Noe ạ.
이거는 러시아에서 실제로 찍었던 사진이에요. Đây là bức ảnh chụp thực tế của Nga. 네, 군대를 파병해가지고 Nga đã cử quân đội lên núi Ararat 방주를 và 발견했어요. đã phát hiện ra tàu Noe. 이거는 미국 위성이 찍은 사진이고요. Và đây là bức hình chụp từ vệ tinh nhân tạo của Mỹ 네, 우주 비행사 제임스 어윈이라는 사람은요, hay là một nhà phi hành gia vũ trụ Jim Owen à? 자기가 실제로 올라가가지고 사진 찍었습니다. Ông cũng đã lên đó và chụp lại bức hình trên thực tế về tàu Noe à? 네, 노아 방주를 직접 발견했다고 하는 거예요, 이 사람이. Tức là người này đã phát hiện tàu Noe trên thực tế à? 페르난도 나바라라는 사람도 Hay một người tên là Navarra 아라라산에 올라가서 방주를 발견했습니다. đã đi lên núi Ararat và phát hiện 그리고 ra con tàu. 그 방주 조각을 잘라서 내려왔습니다. Và ông đã cắt một mảnh gỗ ở trên con tàu và đem về à? 네. 이걸 스페인 그 나무 연구소에 보냈거든요. Và ông đã gửi mảnh gỗ này đến viện nghiên cứu của Tây Ban Nha. 좀 연구를 해보니까 Và khi mà người ta nghiên cứu 너무 놀라는 거예요. thì các nhà khoa học rất ngạc nhiên à. 왜냐면 5,000년 전 거거든요. Bởi vì mảnh gỗ này là mảnh gỗ của 5.000 năm trước à. 그 이거 이 나무를 어디서 났냐는 겁니다. Mà làm sao lại lấy được một cái mảnh gỗ như thế này à? 방주가 지금도 있는 거예요. Bây giờ con tàu vẫn còn ở đó à? 2000년 전 중국 역사에 기록된 노아의 방주가 홍수 후에 터키 아라산 위에서 발견되었습니다. Vào 2.000 năm trước, con tàu Noe và trận đại hồng thủy đã được ghi chép vào lịch sử Trung Quốc. Sau trận đại hồng thủy, con tàu được phát hiện trên núi Ararat, Thổ Nhĩ Kỳ. 중국은 종교의 자유가 없습니다. Vốn dĩ Trung Quốc thì không có tự do về tôn giáo à? 종교적인 얘기를 방송에서 하질 않아요. Bình thường Trung Quốc không có nói về tôn giáo ở trên truyền hình à? 근데 왜 이런 얘기를 Nhưng mà 할까요? tại sao ở trên truyền hình này lại đang đề cập đến vấn đề này à? 실제로 발견됐거든요. Vì là con tàu này đã được tìm thấy trên thực tế à? 전 세계를 덮고 있던 물은 어디로 갔을까요? Vậy thì số nước mà đã bao phủ toàn thế giới đã đi về đâu ạ? 그 물이 지금도 그대로 남아 있습니다. Số nước đó bây giờ vẫn còn ở trên trái đất này ạ? 창세기 8장에 보면은 Ở trong sách Sáng Thế Ký đoạn 8 ạ. 하나님이 노아와 그와 함께 방주에 있는 모든 들짐승들과 육축을 건념하사 바람으로 땅에 불게 하심에 물이 감하였고. Đức Chúa Trời nhớ đến Noe cùng các loài thú rừng và gia súc ở trong tàu với ông, nên Ngài khiến một trận gió thổi ngang qua mặt đất và nước rút xuống. 노아 홍수가 끝난 다음에 바람이 나오죠. Sau khi mà trận đại hồng thủy Noe kết thúc thì gió mới xuất hiện đúng không ạ? 남방 밀실에는 광풍이 이르고 북방에는 찬 기운이 이르며 Gió lốc từ phương Nam kéo tới, gió lạnh từ phương Bắc tràn về. 하나님이 부시는 기운에 얼음이 얼고 물의 넓이가 줄어지느니라. Hơi thở Đức Chúa Trời tạo nên nước đá, nước mênh mông đông cứng thành băng. 시편 33편에는요. Hay như ở trong sách Thi Thiên đoạn 33, 저가 바닷물을 모아 무더기같이 쌓으시며 깊은 물을 곳간에 두시도다. có nói rằng Ngài thu nước biển lại thành đống và chứa nước sâu trong kho. 지금 물이 그대로 있습니다. Số nước đó bây giờ vẫn còn đang ở nguyên ở trên trái đất à? 남극에 엄청난 얼음이 있죠. Ở Nam Cực có lượng băng tuyết rất lớn đúng không ạ? 이게 2kg에 2kg. Cái độ mặt bề nổi của nó là 2 km à? 네. 가장 두께가 깊은 것은 4kg. Chỗ sâu nhất là 4 km à? 이 남극의 얼음이 다 녹으면 Và nếu như tất cả số băng ở Nam Cực tan ra 해수면이 58m 상승합니다. thì mực nước biển sẽ tăng thêm 58 mét nữa à? 그러니까 노아 홍수 때 지구를 덮고 있던 그 물은요, 지금도 여전히 남아 있는 거예요. Tức là toàn bộ số nước đã bao phủ trái đất trong thời đại trận đại hồng thủy Noe vẫn còn ở trên trái đất này à? 깊은 물을 곳간에 두시도다. Và Chúa nói rằng là Chúa chứa nước sâu ở trong kho nữa à? 예, 바다 및 11,529m입니다. Đây là một cái hẻm sâu ở dưới biển với độ sâu là 11.529 mét à? 이런 깊은 물 창고가 있어요. Có những cái kho nước sâu ở dưới biển như thế này à? 이 물을 Và số nước này ạ, 다 끄집어내면요, nếu như mà lôi hết lên ạ, 또 해수면이 올라가는. thì mực nước biển nó lại tăng nữa à? 자, 사람이 600세를 사는 것이 가능하다고 그러죠. Người ta đã nói chứng minh rằng con người có thể sống đến năm 600 tuổi ạ. 세계적인 대홍수가 있었다고 하는 증거들이 지구상에 많이 남아 Và 있습니다. ở trên thế giới có vô vàn những chứng cứ để lại minh chứng cho việc là nước đã bao phủ quanh trái đất ạ. 방주가 성경의 말씀대로 아라라산 위에 있습니다. Và đúng như ghi chép ở trong Kinh Thánh, con tàu đang ở trên núi Ararat ạ. 지구를 덮고 있던 그 물이요, 여전히 남아 있어요. Và số nước bao phủ ở trên trái đất bây giờ vẫn còn ở trên trái đất ạ. 성경은 사실입니다. Sách Kinh Thánh là sự thật ạ. 성경이 사실이면 Nếu như sách Kinh Thánh là sự thật ạ, 하나님이 계신 거예요. thì có Đức Chúa Trời, có ông trời thực sự tồn tại ạ. 그 말은 Và câu đó ạ, 죽으면 끝이 có 아니라는 nghĩa là chết không phải là hết ạ. 하나님은 Đức Chúa Trời ạ,
영원히 계시는 분이다. là đứng ở đời đời ạ. 사람도 Con người ạ, 하나님의 형상대로 창조됐잖아요. đã được tạo dựng theo hình ảnh của Đức Chúa Trời. 우리가 100년도 못 사는 것은 우리의 육체고, Thể xác của chúng ta thì chỉ có thể sống được 100 năm ạ. 우리 안에 있는 영혼은 Nhưng mà linh hồn ở bên trong chúng ta 소멸되는 게 아닙니다. thì không có bị tan biến ạ. 육체를 빠져나와서 Sau khi chết, linh hồn của chúng ta sẽ rời khỏi thể xác 영원한 세계 속으로 들어갑니다. và sẽ đi vào thế gian đời đời ạ. 근데 그 영원이라는 곳은 Và thế gian đời đời đó 두 장소죠. chỉ có hai nơi ạ. 영원한 천국과 영원한 지옥입니다. Đó là thiên đàng đời đời và địa ngục đời đời ạ. 그래서 성경이 사실이라는 것을 왜 확인하냐면 Bởi vậy nên, tại vì sao chúng ta phải kiểm chứng Kinh Thánh là sự thật ạ? 과연 그 영원한 세계가 있냐 이거예요. Đó là để xem quả nhiên thực sự có thế gian đời đời đó hay không ạ? 어떻게 생각하십니까? Mọi người thì nghĩ thế nào ạ? 없다면 Nếu không có ạ, 이 세상이 전부라고 생각하고 이 세상에다가 모든 것을 걸고 살면 돼요. thì chúng ta chỉ cần suy nghĩ thế gian này là tất cả và chúng ta cược mọi thứ vào thế gian này mà sống là được ạ. 그런데 영원한 세계가 있다면 어떻게 할까요? Tuy nhiên, nếu như mà có thế gian đời đời thực sự tồn tại thì mọi người tính thế nào ạ? 그러면 반전이 일어나는 Nếu 거예요. vậy thì sẽ có một cú lật ngược xảy ra ở đây ạ. 그러지 않겠습니까? Chẳng phải là như vậy hay sao ạ? 자, 내일과 모레 Ngày mai và ngày kia 우리 시대에 일어나는 성경에 기록된 예언의 말씀들을 설명해 드리려고 합니다. thầy sẽ giải thích cho mọi người những việc xảy ra ở trong tương lai, tức là thời đại của chúng ta ngày nay ạ. 그래서 계속 성경을 Và 배워보시고요. vậy nên mọi người cứ liên tục học về sách Kinh Thánh ạ. 정말 이것이 그러한가 Mọi người xem kiểm chứng xem thực sự là có như vậy hay không. 한번 생각을 해보시기 바랍니다. Mình rất mong rằng mọi người hãy suy nghĩ và tìm hiểu đến cùng ạ. 생각해보시고 Mọi người hãy suy nghĩ ạ 선택은 và đưa ra lựa chọn. 나의 몫이죠. Sự lựa chọn là của mình ạ, là phận của mình ạ. 기도하고 Chúng ta 마치겠습니다. cùng nguyện kết thúc ạ. 살아계시며 역사하시는 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng hằng sống và làm việc. 또 오늘도 성경을 배울 수 있는 귀한 시간을 주셔서 Chúng con cảm 감사드립니다. tạ Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con thì giờ quý báu hôm nay để học về sách Kinh Thánh. 또 성경 창세기에 기록된 인류의 역사를 살펴보면서 Trong khi chúng con học về lịch sử nhân loại được ghi chép ở trong sách Sáng Thế Ký, 하나님이 살아계시는 많은 증거들을 chúng 살펴보았습니다. con đã xem rất nhiều chứng cứ về sự tồn tại của Đức Chúa Trời. 내일과 모레 또 계속 증거되는 말씀들을 통해서 우리가 무엇이 참이고 거짓인지 무엇이 진리인지 알 수 있도록 Nên xin 도와주시옵소서. Chúa Ngài giúp đỡ để ngày mai và ngày kia thông qua lời mà chúng con học, chúng con có thể biết được sự thật là gì, điều giả dối là gì và chân lý là gì. 예수님 이름으로 Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh 기도드렸습니다. Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.